Tôi chắc chắn rằng từ thời cởi chuồng bắn bi cho tới khi có tivi màn hình phẳng, bạn chưa thấy một cuộc phỏng vấn nào kỳ dị như cuộc phỏng vấn này. Thay vì giấy bút để làm bài thi sát hạch thì mỗi người tới đây lại được phát cho một cái bao tải. Mức lương trong vòng 1 năm sẽ tương đương với số gạch có trong tải. Mỗi một viên gạch được quy đổi sang 1 triệu won. Người tuyển dụng nói nếu thí sinh ứng tuyển bỏ vào bao tải một viên gạch, mức lương hàng năm sẽ là 1 triệu won, 10 viên thì là 10 triệu won. Còn nếu bỏ 100 viên thì ai cũng biết mức lương hàng năm sẽ là 100 triệu. Bỏ bao nhiêu gạch được hưởng bấy nhiêu tiền. Thế nhưng thời gian để lấy gạch chỉ có 5 phút. Cuộc chiến bắt đầu, những người đến phỏng vấn lao vào như ong vỡ tổ. Ai cũng tham lam chất cho đầy bao tải. 5 phút chớp mắt đã trôi qua, bao tải của ai cũng đã đầy nhóc. Nhưng bên cạnh đó vẫn có một số người khác biệt so với đám đông. Sau một hồi tính toán, nữ chính chỉ lấy đúng 1 viên gạch. Nam phụ cậy mình là con ông cháu cha bởi công ty này là công ty của nhà anh nên anh chẳng lấy viên nào. Thế nhưng nam chính lại dùng đến 35 viên gạch để nhét đầy bao tải. Tất cả những người có mặt ở đó đều thắc mắc phải chăng công ty này bị điên. Thế nhưng phim hay thì phải chờ đoạn kết. Liệu đây là sự thật hay chỉ là một cái bẫy của nhà tuyển dụng? Liệu nam nữ chính của chúng ta có vượt qua được thử thách? Cửa thang máy vừa mới mở ra, cô điều dưỡng tốt bụng này đã nhìn thấy một ông cụ nhặt ve chai lôi thôi người hôi như cú ngã chồng vó lên trời. Không nghĩ ngợi nhiều, cô lập tức dẫn ông cụ tới phòng khám để kiểm tra. Cô không hề hay biết rằng ông cụ cô vừa cứu lại là một sơn thần. Sau ngày hôm nay số mệnh của cô sẽ thay đổi đến chóng mặt. Mặc cho y bác sĩ thăm khám cho sơn thần nôn ra cả mật xanh mật vàng vì cái mùi phát ra từ hàm răng 3 năm chưa đánh một lần của ông. Cô điều dưỡng không những không chê bai mà còn nhẹ nhàng an ủi ông cụ hãy há miệng thật to. Liếc mắt nhìn cô điều dưỡng tốt bụng một cái, sơn thần biết ông chắc chắn đã tìm đúng người. Tới khi ông xuất viện, cô điều dưỡng vẫn không yên tâm. Cô tận tâm nhờ bác sĩ kê đơn thuốc rồi mang ra cho ông lão nghèo khổ, rồi mang ra tận nơi cho ông. Thậm chí cô còn đưa ông tiền mua thuốc vì nghĩ ông lấy đâu ra tiền mà mua. Trước khi rời đi, cô còn cẩn thận dặn dò số tiền còn dư ông hãy mua gì ngon ngon mà ăn. Nhìn cô gái trước mặt, sơn thần không hiểu vì sao cô lại đối xử với mình tốt như vậy. Lẽ nào cô đang thương hại lão già lụm thụm này vì ngoại hình khắc khổ? Thế nhưng câu trả lời của cô điều dưỡng hoàn toàn ngược lại. Cô làm vậy không phải vì cô thương hại ông mà là vì cô lo lắng cho ông. Biết cô đang có việc gấp, sơn thần tốt bụng nhắc nhở cô. Cô gái trẻ à, cô không còn thời gian để lo cho lão già này đâu. Lúc này cô mới chợt nhớ ra khi nãy điều dưỡng trưởng tìm cô có việc gấp, vậy mà cô lại quên bén. Nghĩ tới đây cô vội chào ông lão rồi 3 chân 4 cẳng chạy đi làm việc. Tới nơi điều dưỡng trưởng mắng cô vì có việc gấp mà cô tới muộn tận nửa tiếng. Mặc cho cô điều dưỡng đã giải thích rằng cô đến muộn như vậy vì cô phải giúp một ông lão vô tình ngã trong thang máy. Thế nhưng điều dưỡng trưởng vẫn bỏ ngoài tai lời giải thích của cô. Sau đó bà giao cho cô một chồng tài liệu bắt cô phải hoàn thành trước khi tăng ca. Mãi tới khi tối muộn cô điều dưỡng mới có thể tan ca về nhà. Cô ngồi thất thần trên băng ghế dài ngoài sàn chờ. Đúng lúc này sơn thần lại từ đâu xuất hiện. Trên tay ông là 2 hộp sữa chua để 2 ông cháu cùng nhau thưởng thức. Hai người ra phía ngoài sân bệnh viện tâm sự tuổi hồng. Thấy cô không vui, sơn thần liền bảo cô hãy nói ra ước nguyện trong lòng. Để trả ơn cô, ông sẽ biến ước mơ của cô thành hiện thực. Nghe ông lão nói vậy, cô điều dưỡng liền bật cười. Ông cũng đâu phải sơn thần mà ước với trả nguyện. Trên đời này cái quái gì cũng có thể xảy ra mà. Cháu cứ thoải mái nói ra ước nguyện của mình. Thế nhưng cô điều dưỡng không chỉ có một mà có tới tận 3 điều ước. Thứ nhất, cô ước mong trong tương lai gần cô có thể gặp lại người thân trong gia đình. Thứ hai, cô muốn bản thân có thể trở thành một điều dưỡng giỏi. Thứ ba, cô hy vọng bản thân sẽ có được một tình yêu chân thành, sau đó cùng nhau kết hôn, cùng nhau xây dựng một mái ấm hạnh phúc. Nghe cô điều dưỡng nói vậy, sơn thần vui vẻ gật đầu rồi bảo cô xòe bàn tay ra. Nói rồi ông đưa cô một sợi dây chuyền có hình một chiếc chìa khóa. Nhìn sợi dây chuyền trong tay, cô không kìm được cảm xúc mà nhớ về số phận bi đát của mình. Sơn thần mang theo ý vị sâu xa nói với cô điều dưỡng, kể từ ngày hôm nay chiếc chìa khóa này sẽ là chìa khóa mở khóa mọi ước mơ của cô. Chúng ta hãy bắt đầu từ việc gặp lại người thân nhé. Đúng lúc này, nữ tu sĩ ở tu viện khi xưa cô điều dưỡng từng ở tới tìm cô. Bà thắc mắc vì sao đêm hôm khuya khoắt cô lại ở đây một mình. Jae-in vội quay đầu lại để giải thích nhưng ông lão nhặt ve chai đã biến mất. Nữ tu sĩ tới đây vì có chuyện cần nói với Jae-in. Trước khi đi chầu Diêm Vương, viện trưởng có giao cho bà thứ này. Viện trưởng nhờ bà nhất định phải trao tận tay cô. Bên trong là những bức thư bố cô đã viết cho cô suốt 17 năm qua. Nhìn sợi dây chuyền trên tay, Jae-in nhớ lại những gì sơn thần vừa nói. Đã đến lúc gặp lại người thân ruột thịt. Jae-in bồi hồi xúc động khi nhìn chồng thư bố viết cho mình. Cô chưa bao giờ nghĩ bản thân sẽ có cái kết có hậu như trong chuyện cổ tích như vậy. Nhưng vào giờ phút này, khi cầm trên tay những bức thư bố gửi, cuối cùng Jae-in cũng tin vào những gì mình vừa nghe được. Hôm sau cô lần theo địa chỉ trên thư đến tìm bố. Trời không phụ lòng người, cuối cùng cô cũng tìm thấy nhà của cô. Đứng trước cửa nhà, cô lấy hết dũng khí chuẩn bị mở nó ra. Vào một đêm mưa to gió lớn, một chiếc xe lao băng băng trên đường. Người mẹ lao như thiêu thân mà không hề nhìn thấy cảnh báo phía trước có sạt lở. Cô bé ngồi bên bị tốc độ của mẹ dọa cho sợ xanh mắt. Cô không ngừng khuyên mẹ đi chậm một chút, nhưng mẹ còn có việc gấp phải làm nên không quan tâm. Bà quay sang an ủi cô bé rằng sẽ chẳng có chuyện gì xảy ra đâu. Khoảnh khắc bà quay sang an ủi con gái cũng là khoảnh khắc chiếc xe va chạm với đống đá lở ở phía trước. Lúc bà mẹ phát hiện ra thì cũng đã quá muộn. Chiếc xe đâm thẳng vào lan can rồi làm vài cú lộn nhào trên không trung. Trước tình thế ngàn cân treo sợi lông chân, người mẹ đã dùng tấm thân mình để bảo vệ con gái. Sau vài cú lộn nhào trên không trung, chiếc xe cuối cùng cũng tiếp đất. Khi cứu hộ tới nơi, họ chỉ thấy người mẹ đang nằm hôn mê bất tỉnh.
Mặc dù đã tìm kiếm khắp mọi ngóc ngách họ cũng không thể tìm thấy cô con gái. Những gì còn sót lại chỉ là chiếc giày bên cạnh bờ sông. Nhân viên cứu hộ cho rằng chắc có lẽ cô bé đã bị rơi xuống sông rồi bị nước cuốn trôi. Vừa tỉnh dậy từ cơn mê, cô bé đã thấy bản thân đang ở sâu trong núi. Cô hoảng hốt gọi một tiếng mẹ thật to. Cho tới khi nhân viên cứu hộ tìm thấy cô bé đáng thương thì cô bé đã quên sạch ký ức của mình. Ngay cả tên mình cô bé cũng không nhớ. Nhà ở đâu, bố mẹ tên gì cũng không luôn. Số phận càng đáng thương hơn khi bố của cô bé đã bị anh em cây khế sát hại, còn mẹ thì vẫn sống cuộc sống của người thực vật. Sau khi biết tin cô bé đã mất trí nhớ, anh em cây khế của bố cô lại muốn chiếm đoạt công ty vốn thuộc về cô. Không nghĩ nhiều, ông ta lệnh cho tài xế của bố cô bé xóa tên cô ra khỏi hộ khẩu. Sau đó hãy đưa cô tới một tu viện ở một nơi thật xa, nơi không ai biết đến cô, để cô bé bắt đầu một cuộc đời hoàn toàn mới. Thế nhưng khi đưa cô bé tới tu viện, chút lòng tốt cuối cùng của tài xế đã trỗi dậy. Trước khi đi, ông dặn cô bé nhất định không được quên tên thật của mình. Hãy nhớ cháu tên Jun Jae-in, vốn là thiên kim nhà tài phiệt luôn sống trong gấm vóc lụa, là nay lại bị đưa đến tu viện. Tại đây cô bé lúc nào cũng bị bạn bè trêu chọc. Đám nhóc chế giễu cô là một đứa trẻ đáng thương khi bị bố mẹ bỏ rơi. Thế nhưng Jae-in lại không nghĩ như vậy. Nếu bố mẹ thật sự muốn vứt bỏ cô thì đã không cho cô biết tên thật của mình. Nhất định là bố có nỗi khổ của riêng mình. Nhất định phải có lý do nào đó thì bố mới gửi cô tới tu viện. Rồi sẽ có một ngày bố tới đón cô về nhà. Chớp mắt 17 năm đã trôi qua. Jae-in cũng không đợi được bố đến đón mình. Sau khi lớn lên, Jae-in dựa vào sự cố gắng của mình trở thành một điều dưỡng ở bệnh viện. Nhưng có nằm mơ cô cũng không thể ngờ vận mệnh của cô sẽ thay đổi khi làm việc tại đây. Hôm đó cô vô tình cứu được một ông cụ trong thang máy. Ông cụ này lại là Sơn Thần, có thể giúp người ta thực hiện được ước nguyện. Sơn Thần thấy Jae-in lương thiện đã tặng cô một chiếc dây chuyền chìa khóa có thể giúp cô thực hiện được 3 ước nguyện. Ước nguyện thứ nhất của Jae-in chính là hy vọng có thể gặp lại được người nhà. Lời vừa dứt, nữ tu đã mang thùng thư bố cô viết cho cô suốt 17 năm qua đến tìm cô. Theo địa chỉ trên thư, Jae-in tìm được quán mì của bố. Vào lúc cô định mở cửa lại bị một đám lưu manh đến thu phí bảo kê đẩy sang một bên. Nhìn bố bị bắt nạt, Jae-in không nói nhiều, lập tức xông vào đánh hắn. Nhưng không đến 1 phút sau cô đã bị đám lưu manh đuổi ra ngoài. Vừa hay ngã trúng người vợ mang rau củ đến cho chồng. Bà mắng Jae-in không có mắt à. Jae-in vội đứng dậy xin lỗi người ta. Lúc này cô đột nhiên bị tên lưu manh tóm lấy. Bà cô nhìn thấy rau củ mới mua bị dẫm nát bét thì tức giận bật dậy cho tên lưu manh một trận. Thế là một trận đại chiến nổ ra. Quả không nghĩ cũng biết tất cả bọn họ đều được đưa đến đồn cảnh sát. Khi cảnh sát lấy khẩu cung hỏi tên của Jae-in, khi tài xế nghe thấy cô gái ra mặt giúp mình tên Jun, Jae-in nháy mắt ngây người ra tại chỗ. Cô thật sự là Jae-in sao? Jae-in ngân ngấn nước mắt nhìn tài xế, bố ơi đúng là con rồi. Bà cô ngồi bên cạnh chẳng hiểu gì nhìn Jae-in, sau đó lại nhìn về phía chồng mình. Bà thật sự không biết từ bao giờ mà chồng mình lại có một đứa con gái lớn thế này. Lớn chuyện rồi đây. Vậy mà Jae-in mất trí nhớ, lại coi hung thủ gián tiếp sát hại bố ruột của mình thành bố ruột. Ông Kim cảm thấy mình là người có tội, không có tư cách làm bố của Jae-in. Ông quyết định nói cho Jae-in biết chân tướng. Lúc này vợ của ông Kim đột nhiên xuất hiện. Bà cho rằng ông Kim đã phản bội mình. Sao đột nhiên có một cô con gái lớn thế này nhảy ra? Bà cầm đồ đạc ném về phía Jae-in. Bà cho rằng sự xuất hiện của cô đã làm đảo lộn cuộc sống của bọn họ. Sau đó bà bảo cô hãy lập tức cút ngay. Jae-in cảm thấy cô lớn thế này có thể gặp được bố một lần đã tốt lắm rồi nên vội từ biệt bố rồi xoay người rời đi. Vừa hay lúc này lại đụng mặt Yang Wang xuất viện về nhà. Thấy anh, Jae-in ngơ luôn. Hóa ra hai người là người quen. Yang Wang là bệnh nhân được Jae-in chăm sóc, nhưng khi hai người ở viện lại không nhận ra mình là bạn hồi nhỏ của nhau. Yang Wang chất vấn Jae-in sao lại gọi bố của mình là bố. Jae-in đột nhiên hiểu ra hiện giờ cô và Yang Wang đã trở thành anh em cùng cha khác mẹ. Yang Wang nghĩ đến lúc anh gặp nguy hiểm đến tính mạng khi ở viện, là Jae-in đã truyền tương cả cứu anh. Giờ Jae-in lại trở thành em gái của anh thật sự muốn phát điên lên được. Yang Wang chạy đến trách bố sao lại phản bội mẹ, khiến giờ cả mẹ và Jae-in đều bị tổn thương vì ông. Nhìn bố có nỗi khổ bất đắc dĩ, mặt mày sầu muộn, Yang Wang nói với ông rằng Jae-in là ân nhân cứu mạng của anh. Khi anh bị chảy huyết tương sắp đăng xuất, nhờ Jae-in có nhóm máu giống anh nên đã kịp thời cứu anh một mạng. Lúc này Jae-in rời khỏi nhà ông Kim đang dầm mưa khóc rất đau lòng. Cô lấy chiếc chìa khóa Sơn Thần tặng cho ra. Xem ra ước nguyện đoàn tụ gia đình sắp tan vỡ rồi. Lúc này Yang Wang đột nhiên xuất hiện đưa Jae-in về nhà. Một bên khác, ông Kim đến trước linh vị của bố mẹ Jae-in để xin lỗi. Năm đó ông vô tình vứt Jae-in lại viện phúc lợi, nhưng giờ cô lại trở thành ân nhân cứu mạng của con trai ông. Ông Kim cho rằng đã đến lúc để Jae-in quay lại vị trí thiên kim nhà tài phiệt rồi. Thế là ông gọi điện cho Seo Jae-myung, người đã một mình nuốt trọn công ty của bố Jae-in. Ông nói với ông ta rằng Jae-in đã quay về. Ông muốn giúp Jae-in lấy lại cuộc sống vốn thuộc về cô. Nhưng Seo Jae-myung độc ác, sao có thể dâng vị trí chủ tịch chẳng dễ gì mình mới có được cho người khác. Thế là hắn lệnh cho Seo In-cheon diệt trừ ông Kim. Ông Kim ý thức được rằng mình không còn sống được bao lâu. Ông lập tức gọi điện nói cho công tố viên phụ trách vụ án năm đó chân tướng về sự ra đi của bố Jae-in. Nhưng đúng lúc này công tố viên lại đi tắm không nghe điện thoại. Thế nên ông đã gửi tin nhắn báo cho công tố viên biết rằng Jae-in vẫn còn sống. Lúc này tay chân do Seo Jae-myung phái đến đột nhiên xuất hiện đưa ông Kim đi. Điện thoại của ông rơi trên mặt đất. Nội dung còn chưa kịp gửi đi đã bị cấp dưới nhìn thấy. Công tố viên tắm xong nhìn thấy có nhiều cuộc gọi nhỡ nên ý thức được có chuyện gì đó chẳng lành.
Bà lập tức gọi lại cho ông Kim nhưng pin điện thoại của ông đã bị Seo In Cheon tháo bỏ. Ông Kim giãy giụa thoát khỏi sự kìm kẹp của đám tay chân, nhưng bỏ chạy một đoạn ông vẫn không thoát được sự sắp xếp của vận mệnh. Trên đường chạy trốn ông đã gặp tai nạn xe. Nếu không có gì bất ngờ chắc chắn sẽ xảy ra bất ngờ. Ông Kim dùng chút sức lực cuối cùng nói với vợ Jae-in nhất định phải đưa Jae-in về. Lời còn chưa nói xong người duy nhất biết rõ thân thế của Jae-in trên đời này đã ra đi. Một bên khác do không tìm được Jae-in nên Seo Jae-myung nổi trận lôi đình trút giận lên Seo In Cheon. Xem ra anh ta không hề nói cho ông ta biết những gì mình nhìn thấy được. Hóa ra Seo In Cheon là cháu của Seo Jae-myung. Sau khi bố qua đời anh ta vẫn luôn bị Seo Jae-myung không coi ra gì. Giờ đây xem ra Seo In Cheon không nói cho ông ta biết về tin nhắn cũng là do có mục đích riêng. Anh ta muốn mượn tay Jae-in lật đổ Seo Jae-myung. Bảo đảm bạn chưa từng thấy cách phỏng vấn kỳ lạ nào như này. Mỗi một người đến phỏng vấn được phát cho một cái tải. Muốn lương cả năm là bao nhiêu thì cho ngần ấy gạch vào trong túi. Mỗi một viên gạch trị giá 1 triệu won. Heo Yang do nói cho một viên gạch vào tải là lương cả năm sẽ là 1 triệu won. Cho vào 10 viên thì lương cả năm sẽ là 10 triệu won. Cho vào 100 viên thì bao nhiêu mọi người tự tính đi. Dù sao thì mọi người cho vào túi bao nhiêu viên gạch thì đó chính là lương cả năm của mọi người. Tất cả người đến phỏng vấn đều cảm thấy công ty như này đúng là điên rồi. Thế nhưng có thế nào bọn họ cũng không ngờ tiếp theo bọn họ sẽ hối hận thế nào. Có người hỏi cho vào bao nhiêu cũng được sao? Đúng thế, Heo Yang do quy định bắt đầu từ bây giờ tất cả có 5 phút. Thời gian bắt đầu người đến phỏng vấn chẳng khác gì chiến đấu. Tất cả đều tham lam cho gạch vào trong bao tải. Ai cũng chỉ sợ mình cho vào ít quá. Chẳng mấy chốc thời gian đã kết thúc. Ai cũng cho đầy cả một tải. Nhưng lại có người không tham lam như thế. Jae-in chỉ lấy một viên. Công tử tài phiệt In-u còn chẳng lấy viên nào. Vì đây vốn là công ty của bố anh. Nhưng bạn tốt của Jae-in là Yang Wang lại nhét đến 35 viên gạch vào tải. Khi mọi người nghe thấy Heo Yang do nói tiếp theo mọi người phải khiêng tải gạch lên tầng thượng. Và cả tòa nhà có tổng cộng 33 tầng. Nghe thấy lời này ai ai cũng ngây người ra tại chỗ. Họ cảm thấy lúc này bản thân thật sự sắp điên rồi. Càng khiến bọn họ không ngờ hơn là khi lên tầng không được đi thang máy chỉ được đi thang bộ. Nếu giờ lấy ra khỏi túi bất cứ viên nào hoặc được người khác giúp đỡ đều sẽ bị loại. Chỉ có người dựa vào sức mình khiêng lương của mình đi lên tầng thượng công ty mới có cơ hội có được số lương tương ứng. Và người đó sẽ được vào vòng phỏng vấn 1-1 sắp tới. Thời gian quy định là trong vòng 10 phút phải lên đến tầng thượng. Nếu trong vòng 10 phút không lên đến nơi vẫn sẽ bị loại. Nói xong Heo Yang do lập tức đi lên tầng thượng. Người đến phỏng vấn thấy thế đều vội vác bao tải lên. Bọn họ bắt đầu hối hận. Có người từ bỏ ngay tại chỗ. In-u mang theo cái tải không chạy đến chê cười Yang Wang đã cho đầy gạch vào túi. Anh nói còn chưa bắt đầu đã bị loại rồi. Sau đó anh châm biếm Yang Wang vẫn nên từ bỏ rồi về nhà đi thì hơn. Jae-in nhìn Yang Wang cúi đầu chán nản thì chạy đến cổ vũ anh. Anh là người không thể làm được những việc như từ bỏ. Anh phải chứng minh cho chúng tôi xem. Yang Wang cũng gật đầu. Vận mệnh của tôi là do tôi chứ không do trời. Thế là anh gắng sức khiêng chiếc tải đầy gạch lên rồi đi lên trên tầng thượng. Nhưng khi cuối cùng anh cũng sắp đến nơi thì In-u đi tới. Hắn giơ một tay lên đẩy Yang Wang xuống cầu thang. Yang Wang bị ngã cầu thang ngất đi còn Jae-in nhẹ nhàng đi lên đến tầng 33. Sau đó In-u cũng lên đến nơi. Lúc này thời gian đã không còn nhiều nữa. Heo Yang do không thấy Yang Wang người ông vẫn luôn mong đợi chưa lên đến nơi thì sốt ruột tháo kính râm ra. Lúc này Yang Wang đang dần dần tỉnh lại. Nhưng giờ chỉ còn lại 1 phút nữa. Jae-in lo lắng anh đã xảy ra chuyện gì. Nếu không với tính cách của anh thì đáng ra cũng phải lên đến nơi rồi. Thế là cô thà bị loại cũng phải xuống tìm anh. Thời gian bắt đầu đếm ngược. Vào lúc ngàn cân treo sợi tóc Yang Wang đã khiêng tải gạch bò lên. Sau khi thấy Yang Wang In-u bắt đầu chột dạ. Hắn chỉ sợ anh tìm mình tính sổ. Thế rồi Yang Wang cũng không làm anh thất vọng. Anh xông đến cho In-u một đấm thẳng vào mặt khiến hắn ngã ra đất. Mà cảnh này vừa hay bị bố của In-u nhìn thấy qua camera. Chủ tịch tài phiệt thấy con trai bị đánh thì lập tức nổi giận. Ông ta phải khiến Yang Wang không được yên thân. Cô gái gặp phải một người đàn ông đang trong cơn nguy kịch. Cô gái lương thiện không nói nhiều lập tức đưa anh ta đến viện. Có thế nào cô cũng không ngờ vận mệnh của cô sẽ vì thế mà thay đổi nghiêng trời lệch đất. Sau khi tỉnh lại người đàn ông hỏi sao cô lại cứu anh ta. Cô gái đáp rằng anh bị thương nặng như thế tôi không thể bỏ lại anh một mình mà đi. Người đàn ông nhìn cô gái tốt bụng trước mặt rồi rơi vào trầm tư. Hôm sau khi Jae-in làm thêm ở quán ăn người đàn ông đến tìm cô. Jae-in bất cẩn làm đổ nước ép lên người khách hàng. Cô vội vã xin lỗi anh ta. Nhưng vị khách đó lại nổi trận lôi đình mắng mỏ Jae-in không có mắt hay sao. Sau đó anh ta còn bắt cô đền tiền quần áo. Chính vào lúc cô đang không biết phải làm sao thì người đàn ông xuất hiện lấy tờ chi phiếu giá trị lớn đưa cho tên kia. Vị khách thấy nhiều tiền như thế không suy nghĩ gì đã vội cất chi phiếu vào túi ngực rồi nhanh chóng rời đi. Người đàn ông đến là để báo đáp ơn cứu mạng của Jae-in ngày hôm qua. Cô xua tay nói rằng đó chỉ là chuyện nhỏ cho dù ai trong trường hợp của cô cũng sẽ làm thế cả thôi. Anh không cần phải báo đáp gì cả. Đợi sau này cô kiếm được tiền rồi cô sẽ trả lại tiền đền quần áo ban nãy cho anh ta. Người đàn ông điều tra biết được lúc trước Jae-in là một điều dưỡng chuyên nghiệp. Vì nguyên nhân đặc biệt mà phải thôi việc. Thế nên anh hỏi cô có muốn đổi một công việc có lương cao hơn không? Đó là chăm sóc một người bệnh. Jae-in không muốn làm điều dưỡng riêng nên đã từ chối. Nhưng khi cô chuẩn bị rời đi anh ta lại bảo cô chỉ cần làm việc 2 tháng. Mức lương là 10 triệu won. Nếu có thể làm tròn chức trách hết 2 tháng anh ta sẽ trả thêm 10%.
Jae-in nghe xong lập tức mở to mắt không dám tin ngồi phịch xuống ghế. Cô không nghĩ ngợi nhiều lập tức đồng ý luôn, mà không biết người anh bảo cô chăm sóc chính là con trai hung thủ ám sát bố ruột cô. Cậu ấm nhà tài phiệt In-u. Vì những gì trải qua lúc nhỏ, In-u mắc chứng trầm cảm và co giật. Người In-u sợ nhất chính là ông bố tài phiệt của mình. Cứ gặp bố là bệnh của anh lại tái phát. Ngày hôm sau Jae-in đi làm, và lúc In-u mở cửa ra anh ngơ luôn tại chỗ. Anh đã bị nụ cười tỏa nắng của Jae-in thu hút, nhưng khi vào trong nhà In-u căn bản không chịu thừa nhận mình có bệnh. Anh nói đã có mười mấy điều dưỡng bị anh đuổi đi rồi. Nếu Jae-in không đi ngay thì anh ta sẽ làm chuyện khác với cô. Nhưng để kiếm tiền giúp đỡ gia đình, Jae-in không muốn từ bỏ cơ hội lần này. Cô sẽ cố gắng nhẫn nhịn. Chính vào lúc cô đang giải thích cho In-u nghe lý do mình đến đây làm, lời còn chưa dứt In-u đã cắn môi cô. Jae-in liều mạng giãy giụa, song cô vốn không có đủ sức để thoát khỏi tay In-u. Sau đó In-u trực tiếp ấn ngã cô xuống ghế. Lần đầu tiên cô gái làm điều dưỡng riêng của cậu chủ nhà tài phiệt đã bị anh ta đè xuống ghế. Cô liều mạng vùng vẫy cũng không thoát được. Vào lúc anh chuẩn bị đạt được mục đích, Jae-in bắt đầu phản kích, nói nhìn anh đúng là bệnh không nhẹ, xem ra đã ăn vào xương tủy rồi. Cô im miệng đi cho tôi. Vào lúc hai người đang trong thế giằng co, bố của In-u gọi điện đến. Người In-u sợ nhất chính là ông bố tài phiệt của mình. Thậm chí nhận được điện thoại của bố cái là bệnh sẽ tái phát. Vì những gì xảy ra lúc nhỏ mà In-u đã mắc phải chứng trầm cảm và co giật. Bố bảo anh đi phỏng vấn ở công ty. Nói xong thì cúp máy. Jae-in nhìn In-u phát bệnh thì bắt đầu lo lắng. Jae-in không ngờ bệnh tình của In-u lại nghiêm trọng như thế. Nhưng khi cô an ủi anh, In-u lại hoang mang bỏ chạy. Anh nhốt mình trong phòng tắm, cơ thể không ngừng co giật dù cho nước lạnh xối lên người. Một lúc lâu sau khi bình tĩnh lại, In-u cho rằng Jae-in đã bị mình dọa sợ chạy mất dép rồi. Nào ngờ lúc này Jae-in đột nhiên mang đồ ăn sáng quay về. Cô dịu dàng nói với In-u rằng bệnh này của anh không phải không trị được. In-u không ngờ sau khi biết bệnh tình của mình, Jae-in lại không bỏ đi mà bằng lòng ở lại. Đã vậy cô còn tự tin trị khỏi bệnh cho anh. Nhìn Jae-in dịu dàng như thế, In-u có một loại cảm giác nói không thành lời. Sau đó anh lấy một tập tài liệu đưa cho Jae-in. Hóa ra dưới sự ép buộc của bố, In-u phải vào công ty nhà mình làm việc. Anh ta muốn Jae-in cũng vào công ty để ở bên chăm sóc mình. Chẳng mấy chốc đã đến ngày phỏng vấn. Jae-in không ngờ Yang Wang cũng tham gia. Sau 17 năm vận mệnh lại khiến cả ba người gặp lại nhau. Nhưng Yang Wang và In-u không hề nhận ra Jae-in chính là người bạn thời nhỏ của mình. Mà công ty ba người họ đến phỏng vấn chính là công ty của bố Jae-in. Sau màn phỏng vấn kỳ lạ, chỉ còn 11 người được ở lại. May mà cả ba nhân vật chính đều đã trúng tuyển. Khi In-u lái xe đưa Jae-in rời đi, anh đã khoe khoang kỹ thuật lái xe của mình trước mặt cô. Jae-in sợ đến mức không biết phải làm thế nào. Sau khi xuống xe, cô bủn rủn ngồi bệt xuống đất. In-u thực sự không hiểu sao cô lại sợ đến như thế. Jae-in giải thích vì lúc còn rất nhỏ cô từng gặp tai nạn xe. Tuy không còn nhớ gì nữa nhưng vẫn rất sợ. In-u đột nhiên nhớ ra 17 năm trước anh từng thấy trên TV tin tức cả nhà cô bé Jae-in mà mình thích gặp tai nạn xe. Anh hỏi bố rằng Jae-in thật sự đã ngỏm củ tỏi vì tai nạn rồi sao? Bố anh nói rằng không biết. Anh tin bố mà không ngờ rằng ông ta đã lừa mình. Để nuốt trọn công ty của bố Jae-in, ông ta đã hóa vàng bố mẹ Jae-in rồi đưa cô bé đã mất trí nhớ đến cô nhi viện xa xôi. Hiện giờ In-u nghi ngờ cô điều dưỡng riêng tên Jae-in này chính là Jae-in mà hồi nhỏ anh thích. Thế là anh gọi điện thoại cho Seo In Cheon bảo anh ta gửi cho mình hồ sơ lý lịch của Jae-in. Trên hồ sơ của Jae-in viết rằng 17 năm trước cô được đưa đến cô nhi viện. Cuối cùng anh cũng biết cô điều dưỡng riêng Seo In Cheon tìm cho mình chính là cô bé Jae-in mà anh thích 17 năm trước. Đến tối, In-u đang suy nghĩ xem nếu bố anh biết Jae-in đã quay về, ông ta nhất định sẽ không buông tha cho cô. Lúc này bố anh và Seo In Cheon đột nhiên đến tìm anh khiến anh sợ muốn vỡ mật. Mà lúc này Jae-in cũng đang trên đường đến đây. Hóa ra bố đến để khen ngợi anh vì hành động anh đẩy Yang Wang xuống cầu thang hôm nay khi phỏng vấn. Ông ta nói muốn trở thành người tiếp quản công ty thì phải trở nên nhẫn tâm tàn độc. Sau vài câu đơn giản, khi ông ta đang định rời đi thì Jae-in đột nhiên xuất hiện. Thời khắc này bầu không khí bỗng trở nên căng thẳng. Jae-in không biết mình là tiểu thư tài phiệt. Cô bảo chủ tịch tài phiệt sau này nên ân cần với con trai một chút, như vậy sẽ có ích với bệnh tình của anh. Chủ tịch tài phiệt không ngờ điều dưỡng riêng của con trai lại to gan như thế. Không ngờ cô lại dám nói chuyện với ông ta thế này. Ông ta hỏi cô tên là gì. In-u đứng bên cạnh vô cùng căng thẳng, chỉ sợ bố biết được thân thế của Jae-in. Vào lúc Jae-in đang định trả lời, Seo In Cheon đứng bên cạnh đã hóa giải nguy cơ. Anh ta bảo chủ tịch cứ gọi là cô Jun là được. Seo In Cheon đưa mắt ra hiệu cho Jae-in đừng nói gì. Tuy cô không biết tại sao nhưng cũng nghe theo. Cuối cùng In-u đứng bên cạnh cũng thở phào được một hơi. Nhờ hai người mà chủ tịch mới không phát hiện ra thân phận của cô. Ông chỉ dạy dỗ cô một trận rồi rời đi. In-u nổi giận trách mắng Jae-in sau này không được nêu bất cứ đề nghị gì với bố của anh. Nếu không sau này Jae-in đừng hòng làm điều dưỡng riêng của anh nữa. Sau đó In-u tức giận đi tìm Seo In Cheon. Anh hỏi sao Seo In Cheon biết rõ thân phận của Jae-in mà còn giới thiệu cô làm điều dưỡng riêng của anh. Rốt cuộc anh có mục đích gì? Hết cách anh ta chỉ đành nói ra chuyện Seo Jae-myung bắt Jae-in hôm đó nói cho In-u biết. Hôm đó sau khi anh bị thương thay em thì nhận được điện thoại nói đã bắt được Jae-in. Vào lúc anh đuổi đến, Jae-in đã thoát được khỏi tay đám đàn em nhưng lại đụng trúng anh. Do anh mất huyết tương quá nhiều nên đã ngất đi. May mà Jae-in kịp thời đưa anh đến viện. Nhìn cô ấy tốt bụng như thế, anh không hề nói cho bố cậu biết là đã tìm thấy cô ấy.
Jae-in từng cứu anh một lần. Anh không nhẫn tâm nói ra thân phận thật của cô cho bố cậu biết, cho nên anh chỉ có thể giao cô ấy cho cậu. Vận mệnh của cô ấy thế nào cậu hãy quyết định đi. Đối diện với Jae-in mình thích từ nhỏ In-u phải làm thế nào đây? Cách phỏng vấn của công ty này đúng là đặc biệt. Heo Yang do chuẩn bị 11 chiếc hộp thần bí to nhỏ khác nhau để 11 người thành công lọt vào vòng trong chọn. Do bài học cho bao nhiêu viên gạch vào tải thì lương sẽ là bấy nhiêu ở vòng 1. Một người tham gia phỏng vấn nhắc nhở mọi người đừng tham lam quá, để chắc chắn thì nên chọn hộp nhỏ thôi, nếu không sẽ giống như vòng 1. Tất cả những người chất đầy cả tải đều đã bị loại. Quả nhiên mọi người nghe xong thi nhau chọn hộp nhỏ. Khi đến lượt Yang Wang vậy mà anh lại chọn hộp to nhất. Hai hộp kích cỡ bằng nhau còn lại lần lượt thuộc về Jae-in và In-u. Người phỏng vấn bảo bọn họ mở hộp ra. Hộp của Yang Wang là một chiếc áo lông vũ, hộp của In-u và Jae-in là một đôi giày thể thao. Những chiếc hộp nhỏ còn lại đều là món đồ nhỏ khó bán. Sau đó Heo Yang do nói những sản phẩm này đều là sản phẩm mới của công ty. Chỉ cần mọi người thành công bán đồ trong tay cho 3 vị giám khảo đứng sau đây. Chỉ có 4 người bán được trước nhất mới có tư cách mở chiếc két bảo hiểm có ghi tên của mình. Trong két bảo hiểm là nhiệm vụ cuối cùng mọi người cần hoàn thành. Lúc này một người lấy được món đồ nhỏ bắt đầu oán trách đồ anh ta chọn phải bất lợi với mình. Heo Yang do nổi giận nói những thứ này đều là các người tự mình chọn. Giờ tôi cho các người 5 ngày. Trong thời gian quy định 4 người bán được đồ nhanh nhất mới có thể mở két bảo hiểm. Mau hành động đi. Khi Yang Wang mang sản phẩm rời đi không ngờ lại đụng phải chủ tịch Tài phiệt của công ty. Ông ta vừa nhìn đã nhận ra anh. Hóa ra ở vòng đầu phỏng vấn chủ tịch Tài phiệt đã thấy Yang Wang vung tay đấm con trai mình qua camera giám sát. Thế là ông ta tức giận đến tìm Heo Yang do bảo Heo Yang do trực tiếp loại Yang Wang. Heo Yang do nói với ông ta Yang Wang không hề phạm quy trong vòng đầu, nên để công bằng không thể loại Yang Wang được. Nếu vì tình cảm cá nhân của chủ tịch mà loại Yang Wang thì tính công bằng của việc phỏng vấn ở đâu đây? Không bằng ngừng luôn việc phỏng vấn đi cho nhanh. Hết cách chủ tịch chỉ có thể làm khó Yang Wang. Nếu Yang Wang có thể thành công bán đồ cho chủ tịch, ông ta sẽ không so đo chuyện cũ mà cho Yang Wang vào thẳng công ty làm việc. Heo Yang do còn chưa trả lời Yang Wang đã lập tức đồng ý. Nhưng có sao anh cũng không ngờ mình đã đào cái hố lớn cỡ nào cho mình. Sau đó cứ nơi nào chủ tịch xuất hiện là Yang Wang sẽ xuất hiện ở đó để tiếp thị sản phẩm. Nhưng lần nào cũng bị chủ tịch lạnh mặt đuổi đi. Thậm chí khi chủ tịch họp Yang Wang cũng nắm chắc cơ hội mà đột nhiên xuất hiện dưới gầm bàn. Chủ tịch thực sự hết cách với anh, chỉ đành đồng ý sẽ cho anh một cơ hội. Ông ta nói với Yang Wang rằng lát nữa sẽ có một buổi tiệc. Nếu anh có thể khiến ông ta cười lớn trong bữa tiệc đó thì ông ta sẽ mua món đồ trong tay anh. Yang Wang cùng chủ tịch đến buổi việc. Anh ngây người đứng tại chỗ. Hóa ra đây là đội bóng chày cũ của anh. Ước mơ trở thành vua bóng chày của anh đã bị phá hủy trong đội bóng chày này. Anh vốn không có tâm trạng để chọc cười chủ tịch nên đau lòng rời đi. Đúng lúc này chủ tịch gọi anh lại. Chủ tịch muốn Yang Wang đóng vai chú hề chọc cười mình. Yang Wang nghĩ đến lời của người bố đã ngỏm củ tỏi. Trong mọi hoàn cảnh con luôn phải học cách nhẫn nại. Anh lại nghĩ tới người mẹ đang vất vả kiếm tiền. Vậy là anh đóng vai tên hề điên cuồng biểu diễn trên sân khấu. Đội viên bên dưới đều bị chọc cười, chỉ có duy nhất chủ tịch không cười. Sau khi biểu diễn xong, Yang Wang giận dữ vô cùng. Anh không cam lòng. Anh chẳng khác gì tên ngốc bị chủ tịch chơi đùa. Nhưng ai có thể hiểu được nỗi khổ phải gánh vác gia đình trên vai của anh chứ. Rất nhanh đã đến ngày phỏng vấn cuối cùng. Vẫn chưa có ai bán được đồ trong tay. Heo Yang do cổ vũ họ chưa đến phút cuối thì mọi người vẫn còn cơ hội. Yang Wang chưa từng nhận thua chạy đến buổi công bố sản phẩm mới của chủ tịch. Anh không thuận theo chủ tịch nữa mà bắt đầu nhục mạ ông ta. Anh nói ông ta là không chỉ phạt ngựa già mà còn phạt cả chú ngựa cố gắng làm việc. Anh còn nói chủ tịch không biết rõ địa vị bản thân, bảo vệ ngựa nhà mà lại quá khắt khe với những con ngựa khác. Yang Wang tự tin nói với chủ tịch rằng anh sẽ dùng nhu để thắng được cương, mềm mỏng thế nào cũng sẽ thắng được kiên cố. Chủ tịch bị trào phúng ra lệnh cho cấp dưới kéo Yang Wang ra ngoài. Yang Wang châm chọc chủ tịch đang sợ sao. Ông ta lớn tiếng cười ầm lên nói sao tôi có thể sợ một thằng danh như cậu. Nhìn nụ cười tự tin của Yang Wang, chủ tịch ý thức được rằng mình đã thua. Heo Yang do lập tức lên tiếng. Như vậy thì Yang Wang thông qua vòng phỏng vấn thứ hai. Có thế nào Yang Wang cũng không ngờ màn phỏng vấn này là ông sắp xếp cho anh chỉ để anh có thể lấy được bí mật mà bố anh để lại trước khi gặp tai nạn xe trong kết sắt. Cuối cùng trưởng phòng đến tìm Heo Yang do. Anh bằng lòng mua đồ trong tay Jae-in. Vì trong lúc thử thách diễn ra, Jae-in không chỉ nghĩ cách bán sản phẩm đi mà còn chạy đến phòng tài liệu cố gắng nghiên cứu tính năng của sản phẩm. Suy nghĩ của cô luôn xuất phát từ góc độ của người tiêu dùng. Cảnh này vừa hay lại được trưởng phòng nhìn thấy. Anh ấy nói với Heo Yang do rằng Jae-in là người cố gắng nhất trong những người đến phỏng vấn. Anh ấy bằng lòng mua món đồ trong tay cô. Bên này In-u cũng đã tìm đến mục tiêu để ra tay. Anh nói với Judae Sung rằng bố anh là chủ tịch công ty, chủ tịch đời tiếp theo chính là anh. Sau đó anh bảo anh ta tự xem xét sao cho hợp tình hợp lý mà làm. Cuối cùng những người thông qua phỏng vấn có 4 người, bao gồm Yang Wang không làm nhục sứ mệnh, Jae-in người cố gắng nhất, In-u người dựa vào quan hệ và một anh chàng được phá lệ tuyển dụng. Yang Wang mở két bảo hiểm ra. Anh nhìn thấy chiếc đồng hồ bố dùng khi còn sống và một mảnh giấy thần bí. Lúc này theo Yang do đột nhiên xuất hiện nói cho Yang Wang biết chuyện bố anh xảy ra tai nạn ngày hôm đó. Hóa ra ông Kim muốn đưa Jae-in quay lại vị trí thiên kim tài phiệt thuộc về cô nên đã gọi điện cho người độc chiếm công ty của bố Jae-in. Ông Kim biết trước Seo Jae Myung độc ác chắc chắn sẽ không dâng công ty hắn ta không dễ gì mới lấy được này nhường cho người khác.
chắc chắn hắn ta sẽ tiễn ông đi chầu Diêm Vương để diệt khẩu. Hắn ta sẽ diệt trừ ông người duy nhất biết bí mật của hắn ta. Sau khi suy nghĩ thấu đáo, ông Kim gọi điện thoại hẹn gặp bạn tốt. Khi Heo Yang do chạy đến vừa hay nhìn thấy ông Kim đang bị cấp dưới của chủ tịch truy sát. Heo Yang do vội đuổi theo thì nhìn thấy ông Kim bị bọn chúng đánh lên bờ xuống ruộng rồi đâm một nhát chí mạng. Khi đám người kia rời đi vừa hay đụng mặt Heo Yang do vừa đến nơi. Trên đường được đưa đến viện, ông Kim muốn nói cho Heo Yang do biết thân thế của Jae-in, nhưng bác sĩ lại bảo bệnh nhân không được nói nữa. Sau đó bác sĩ đeo mặt nạ dưỡng khí cho ông. Ông Kim chỉ đành viết thân thế của Jae-in ra giấy. Sau khi ông ấy ra đi, Heo Yang do mãi vẫn không hiểu dãy số trên tờ giấy đó có nghĩa là gì. Sau chuyện đó ông lại nhìn thấy kẻ đã truy sát ông Kim ở công ty. Ắt hẳn sự đăng xuất của ông Kim có liên quan đến chủ tịch công ty. Thế nên ông muốn Yang Wang phỏng vấn thành công vào công ty. Sau khi có được sự tín nhiệm của chủ tịch thì phải giải mã bí mật trên tờ giấy. Yang Wang nghi ngờ tờ giấy bố để lại có liên quan đến tên của chủ tịch đời trước người đã thuê bố anh làm việc. Thế là anh nghe ngóng lần mò tới linh vị của cả nhà vị chủ tịch đời trước người đã bị Seo Jae-myung sát hại. Cuối cùng Yang Wang đã tìm ra đáp án. Dãy số trên giấy hoàn toàn giống với số hiệu trên linh vị. Yang Wang đột nhiên hiểu ra vấn đề. Jae-in đang ở nhà mình không phải em gái cùng cha khác mẹ với anh mà là con gái của chủ tịch công ty đời trước. Tinh thần của Yang Wang hoàn toàn sụp đổ. Sau khi có được đáp án, anh liền đến tìm Heo Yang do nói cho ông biết bí mật trên tờ giấy. Yang Wang muốn lấy lại vị trí thiên kim tài phiệt cho Jae-in. Cô gái xinh đẹp này thật đáng thương. 17 năm trước vào đúng sinh nhật của cô, người bố tài phiệt của cô đã qua đời. Trên đường mẹ lái xe đưa cô đi tìm bố thì không may xảy ra tai nạn trở thành người thực vật. Còn cô cũng vì chuyện đó mà mất trí nhớ. Thấy vậy anh em tốt của bố cô liền độc chiếm công ty nhà họ, đồng thời uy hiếp tài xế của bố cô phải đưa cô đến một cô nhi viện xa xôi. 17 năm sau mẹ cô đột nhiên tỉnh lại như một kỳ tích. Bởi vì đã bị mua chuộc từ trước nên bác sĩ lập tức gọi điện thoại cho kẻ độc ác, người đã cướp được cái ghế chủ tịch công ty. Chủ tịch độc ác hỏi Jeo Eun-ju còn nhận ra mình là ai không. Nhưng chuyện đầu tiên Jeo Eun-ju quan tâm sau khi tỉnh lại là con gái mình. Bà hỏi chủ tịch giờ con gái Jae-in của mình đang ở đâu. Chủ tịch chột dạ không biết phải trả lời thế nào. Sau đó vì cơ thể suy yếu, Jeo Eun-ju lại chìm vào hôn mê. Bác sĩ bên cạnh nói với chủ tịch tài phiệt rằng năng lực nhận thức và năng lực phán đoán hiện giờ của Jeo Eun-ju vẫn chưa hoàn toàn khôi phục. Nhưng chủ tịch vẫn thấy chột dạ. Ông ta hỏi bác sĩ bà có khả năng khôi phục lại tốt hơn không. Bác sĩ nói giờ đây Jeo Eun-ju có thể tỉnh lại đã là kỳ tích rồi. Ý chí kiên cường của bà ấy đã vượt qua phạm vi nhận biết của tôi. Sau này có thể tỉnh lại không vẫn chưa nói chắc được. Nhưng chủ tịch nghe bác sĩ nói xong lại lộ ra biểu cảm tàn ác. Tay trái ông ta từ từ đưa về phía cổ Jeo Eun-ju. Vào lúc ngàn cân treo sợi tóc, công tố viên chính nghĩa bỗng xuất hiện. Bao năm nay bà vẫn luôn điều tra chủ tịch. Bà nói với ông ta rằng xem ra Jeo Eun-ju sẽ có ngày khôi phục ý thức. Ông trời đúng là có mắt. Nghe vậy chủ tịch chỉ đành âm thầm bỏ đi. Hôm nay Jeo Eun-ju tỉnh lại sau cơn ác mộng, mà vừa hay lần này công tố viên lại đang ở bên bà. Jeo Eun-ju nhìn một cái đã nhận ra người trước mắt là công tố viên năm đó. Công tố viên kinh ngạc không thôi. Xem ra Jeo Eun-ju đã khôi phục lại ý thức rồi. Nhưng hiện giờ ý thức của Jeo Eun-ju đã dừng lại ở ngày xảy ra tai nạn xe 17 năm trước. Bà nói với công tố viên rằng giờ con gái bà còn đang trong xe. Bà cầu xin công tố viên hãy mau đi cứu con gái bà. Công tố viên nghe xong thì cẩn thận dò xét xung quanh, sau đó đóng cửa lại. Xong xuôi công tố viên nói với Jeo Eun-ju, tai nạn giao thông mà cô còn nhớ đó đã là chuyện 17 năm trước rồi. Jeo Eun-ju nghe xong thì cực kỳ kinh ngạc. Công tố viên còn âm thầm nói cho Jeo Eun-ju biết tất cả những việc xảy ra vào 17 năm trước. Vừa nghe nước mắt bà vừa chảy xuống. Không thể nào như thế được. Sau khi tỉnh lại cả con gái và chồng đều không còn nữa. Đó là đòn đả kích quá lớn đối với bà. Công tố viên an ủi Jeo Eun-ju rằng bà nhất định phải chấp nhận được tất cả mọi chuyện. Chỉ có như thế mới có thể báo thù cho con gái và chồng. Nhưng hiện giờ bà vẫn chưa thể nói cho bất cứ ai biết chuyện bà đã khôi phục lại ý thức. Tất cả nhân viên y tế ở đây đều là người của chủ tịch. Jeo Eun-ju như rơi xuống vực thẳm. Bà rất nhớ con gái của mình. Jae-in à. Mà ở một nơi khác hình như Jae-in cũng nghe thấy được tiếng gọi của mẹ. Sợi dây chuyền hình chìa khóa có thể thực hiện ước nguyện đoàn tụ với gia đình Sơn Thần tặng cho cô đột nhiên sáng lên. Jae-in mất trí nhớ cũng tin rằng mẹ cô đang ở một nơi nào đó chờ đợi cô. Sau khi bình tĩnh lại, Jeo Eun-ju bảo công tố viên giúp mình lấy lại công ty của chồng và tìm lại con gái. Thế là dưới sự giúp đỡ của công tố viên, Jeo Eun-ju bắt đầu lén tập vật lý trị liệu, nhưng cuối cùng vẫn bị Seo Jae-myung phát hiện. Không biết Jeo Eun-ju đã khôi phục ý thức, Seo Jae-myung cố tình thăm dò bà. Hắn nói trên thế giới này sẽ không bao giờ xảy ra kỳ tích. Sau đó ông ta còn nói với công tố viên rằng ông ta mới là người giám hộ của Jeo Eun-ju trên giấy tờ. Ông ta không cho phép công tố viên thay đổi phương án trị liệu của Jeo Eun-ju. Lỡ như bà ấy không khỏe lại được thì sao? Sau khi ông ta đắc ý rời đi, Jeo Eun-ju hơi quay đầu lại. Bà ném về phía ông ta một ánh mắt sắc lạnh. Lúc này bà đã bắt đầu phản kích. Hôm nay bà nói với công tố viên một manh mối rất quan trọng. Bà bảo công tố viên đi điều tra vợ tài xế riêng lúc trước của chồng mình. Có thể tài xế sẽ nói cho vợ mình bí mật mà ông ấy biết. Thế là công tố viên đến tìm vợ của ông Kim. Công tố viên hỏi bà Kim rằng 17 năm trước khi chồng bà làm tài xế cho gia đình tài phiệt, sau khi gia đình họ gặp nạn, chồng bà có từng làm chuyện gì bất thường không? Bà Kim nói rằng mình không phát hiện ra chuyện gì bất thường. Ông Kim chỉ tự trách vì mình lái xe không cẩn thận khiến ông chủ qua đời. Vì chuyện này mà chồng bà ngã bệnh mất mấy ngày.
Suốt mấy ngày đó ông chẳng nói chẳng rằng một câu nào. Vào lúc bà Kim đột nhiên nhớ ra gì đó, bà chủ nhà lại đến giục bà đóng tiền. Hai người nói chuyện không hợp, bắt đầu tranh cãi. Công tố viên thấy thế cũng không tiện hỏi tiếp, bà chỉ đành nói lần sau mình lại đến rồi rời đi. Buổi tối lúc đang nấu cơm, bà Kim đột nhiên nhớ ra, hôm đó có một cô gái đột nhiên đến tìm ông Kim. Cô vừa gặp ông đã gọi bố, bố ơi. Cũng vì chuyện này mà bà còn cãi nhau một trận với chồng. Cùng hôm đó ông Kim cũng xảy ra tai nạn. Ông Kim dặn dò bà nhất định phải đưa Jae-in về đúng vị trí vốn thuộc về mình. Lời còn chưa nói xong, ông Kim đã đi chầu Diêm Vương. Bà Kim đột nhiên ý thức được chuyện gì đó. Bà xoay người nhìn về phía Jae-in. Mọi chuyện xảy ra đúng vào ngày Jae-in đến nhà họ. Dường như bà đã hiểu ra chuyện gì đó. Bà Kim vội vã chạy về phòng, nhớ lại vào 17 năm trước ông Kim ngồi uống rượu như kẻ mất hồn. Lúc đó ông Kim còn đưa cho bà một xấp tiền. Ông nói rằng đây là số tiền để ông khuất phục. Lúc đó bà không hiểu ý của chồng mà chỉ mải đếm tiền. Nhưng bà không hề biết số tiền này chính là số tiền chủ tịch đưa cho ông Kim để bịt miệng. Giờ bà đã hiểu ra, nhất định là 17 năm trước ông Kim đã giấu bà chuyện gì đó. Không nghĩ nhiều, bà lập tức đến bệnh viện thăm phu nhân. Trong lúc nói chuyện, hai người nhắc đến đám trẻ. Bà Kim nói con trai Yang Wang của mình giờ đã 27 tuổi, vậy mà vẫn đang đi phỏng vấn tìm việc, cả ngày vô cùng bận rộn. Còn phu nhân lại nói nếu Jae-in con gái bà vẫn còn sống thì năm nay cũng 26 tuổi rồi. Bà Kim nghe vậy thì ngây ra. Bà hỏi lại phu nhân để xác nhận tên con của phu nhân là gì. Jae-in, Jun Jae-in. Cô bé lọ lem không biết mình là thiên kim nhà tài phiệt mới đi làm ngày đầu đã gây ra họa lớn. Cô đã bất cẩn giật mất mái tóc giả của một khách hàng quan trọng. Cô đang làm cái gì thế hả? Cô gái vội xin lỗi khách hàng. Cô nói mình không hề cố ý. Hết cách cô chỉ đành đội lại tóc giả cho ông ấy. Nhưng ông ta lại đẩy cô ra. Cậu chủ tài phiệt đứng bên cạnh nhìn cô gái mình thích bị bắt nạt thì bắt đầu giằng co với khách hàng. Đúng lúc này chủ tịch tài phiệt bước vào. Mọi người nhìn biểu cảm khó coi của Seo Jae-myung thì đều sợ muốn vỡ mật. Trong lòng thầm nghĩ lần này chắc chắn sẽ bị đuổi việc rồi. Seo Jae-myung bảo cô gái quỳ xuống xin lỗi khách hàng. Ông chú đầu hói còn nói nếu không quỳ xuống ông ta sẽ không ký hợp đồng hợp tác lần này. Lúc này chỉ thấy Jae-in không chút hoảng loạn viết cái gì đó, sau đó đưa cho khách hàng quan trọng kia xem. Khách hàng nhìn xong thì giật bắn mình, không kìm được mà nhìn về phía Jae-in. Cô nói biển lớn sẽ không dậy sóng chỉ vì một hòn đá, cây lớn sẽ không lay động chỉ vì một cơn gió nhẹ. Tôi thừa nhận tôi có lỗi. Nếu vì một nhân viên nhỏ như tôi mà dẫn đến việc hủy hợp đồng, thì tôi cho rằng đây không phải phong thái của một công ty lớn. Ông chú đầu hói oán trách Jae-in xin lỗi không chân thành. Ông không muốn tha thứ cho cô và muốn kết thúc hợp đồng lần này. Khi ông ta vừa bảo sếp rời đi thì lại bị sếp ngăn lại. Tất cả mọi người đều bất ngờ không hiểu chuyện này là sao. Sếp bên kia đưa tờ giấy Jae-in viết cho Seo Jae-myung. Chỉ thấy bên trên có 8 chữ Hán: thiện giả bất biện, biện giả bất thiện. Cái này là đủ rồi. Cô cũng thích lão tử à? Tôi thích một cuốn sách tên là Đạo Đức Kinh. Vậy sao bố tôi cũng vô cùng thích lão tử. Thế nên tôi cũng vậy. Tôi hy vọng tôi có thể vào được công ty này. Các giao dịch sau này có thể hợp tác với cô. Cứ như thế Jae-in học nhiều hiểu rộng đã dùng kiến thức văn hóa Trung Quốc của mình để hóa giải nguy cơ. Seo Jae-myung nhìn Jae-in học nhiều hiểu rộng trước mặt thì vô cùng ưng mắt. Ông ta cảm thấy Jae-in cũng khá thú vị. Nhưng có sao ông ta cũng không thể ngờ rằng cô chính là người mà ông ta tốn bao công sức tìm kiếm. Ông ta tò mò hỏi Jae-in tên là gì. Jun Jae-in thưa chủ tịch. Chủ tịch nghe xong nháy mắt đờ người ra. Ông ta nghi ngờ rằng cô chính là con gái của người anh em mình đã sát hại. Chủ tịch liền hỏi bố cô tên gì. Jae-in hồn nhiên đáp bố cô tên Kim In-be. Thế là Seo Jae-myung đã hiểu rõ tất cả. Ông ta nhớ lại lời Kim In-be đã nói với ông ta trước khi gặp tai nạn. Đứa trẻ đó vẫn còn sống. Ông phải để đứa trẻ đó quay lại vị trí vốn thuộc về nó. 17 năm trước vì muốn độc chiếm công ty của bố Jae-in, đích thân chủ tịch đã uy hiếp Kim In-be. Ông ép Kim In-be xóa tên Jae-in người bị mất trí nhớ ra khỏi hộ khẩu rồi đưa cô đến cô nhi viện. Vậy mà giờ đây cô bé đó lại đang làm việc ở công ty ông ta. Ông ta quyết định phải ra tay với Jae-in lần nữa, nhưng cách ông ta sắp dùng chắc chắn sẽ khiến bạn ngạc nhiên không thôi. Người đàn ông không hiểu sao Seo Jae-myung lại đánh mình. Hóa ra Seo Jae-myung đã biết thân phận của Jae-in. Ông ta hỏi Seo In-cheon rằng anh để Jae-in ở bên cạnh con trai mình là có mục đích gì. Lúc này In-u chạy đến nói với bố rằng đây không phải lỗi của Seo In-cheon mà là chính anh không cho phép anh ta nói. Anh sợ bố sẽ sát hại Jae-in sau khi biết thân phận thật sự của cô. Anh thích Jae-in, nhưng Jae-in không hề biết thân phận thiên kim nhà tài phiệt của bản thân. Cô cũng không biết bố mình là ai. Seo Jae-myung gào giống lên. Ông mắng con trai đúng là kẻ điên. Nếu con còn tiếp tục bảo vệ cô ta thì tương lai của con và bố và cả cái công ty này sẽ bị hủy hoại trong tay đứa con gái đó. Sau khi nổi trận lôi đình, ông kêu Seo In-cheon lập tức đuổi cổ Jae-in, người vừa mới đi làm chưa được mấy ngày. Sau đó thu về hết toàn bộ tài liệu đã phát. Ở một bên khác, qua tờ giấy mà bố để lại, Yang Wang đã tìm được bố ruột của Jae-in. Hóa ra Jae-in không phải là em gái cùng cha khác mẹ với anh. Sau khi biết được thân phận của Jae-in, In-u lại không nói cho cô biết. Thay vào đó anh định đưa cô cao chạy xa bay trốn tránh sự truy sát của ông bố tài phiệt. Nhưng Jae-in đã phải lòng Yang Wang. Cô vốn không bằng lòng cùng đi với anh. In-u nổi cơn ghen. Anh thầm nghĩ Jae-in chỉ được phép yêu một mình anh, sau đó lập tức đập nát điện thoại của cô. Đúng vào lúc này Yang Wang cũng đến công ty. Anh cũng không nói cho Jae-in biết những gì mình vừa điều tra được.
Anh chỉ vuốt ve đầu của cô để an ủi rồi bảo cô hãy ở đây đợi mình. Anh đi gặp Heo Yang Do rồi sẽ quay về. Yang Wang nói với Heo Yang Do rằng anh đã giải được bí mật trên tờ giấy. Đáp án là số hiệu linh vị của bố ruột Jae-in. Yang Wang cũng biết tại sao trước khi ra đi vì tai nạn bố anh lại để lại tờ giấy này. Vì lúc sắp đi chầu trời ông từng bảo anh hãy đưa Jae-in trở về vị trí vốn thuộc về cô ấy. Giờ đây cuối cùng Yang Wang đã hiểu được lời bố nói. Bố muốn anh đưa cô trở về vị trí thiên kim nhà tài phiệt của cô. Yang Wang nói với Heo Yang Do rằng anh phải đoạt lại hết tất cả những gì vốn thuộc về Jae-in từ trong tay Seo Jae-myung. Heo Yang Do hài lòng nói ok là. Mà bên này Seo Jae-myung nhìn tư liệu của Jae-in thì lộ ra biểu cảm độc ác. Dường như ông ta đã nghĩ ra cách để đối phó cô. Không nghĩ nhiều ông ta lập tức đưa cấp dưới đến nhà Yang Wang. Cả nhà Yang Wang đang ăn cơm thì thấy chủ tịch đến. Trong lòng ai nấy đều kinh ngạc không thôi. Yang Wang đi lên trước ông tới nhà anh làm gì? Seo Jae-myung đáp bằng một câu tỉnh bơ. Cả nhà các người đều là đám rác rưởi. Nghe chủ tịch nói vậy tất cả mọi người đều ngây ra. Trong lòng thầm nghĩ cả nhà tôi đắc tội ông lúc nào thế. Seo Jae-myung bảo cấp dưới kéo Yang Wang ra rồi đi đến trước mặt Jae-in. Ông bắt đầu biểu diễn. Ông ta ôm chầm lấy Jae-in rồi dùng kỹ thuật diễn xuất đáng ra phải được nhận giải Oscar của mình để luôn miệng nói xin lỗi cô. Seo Jae-myung nói với Jae-in rằng suốt 17 năm qua chú đã vất vả tìm cháu đến nhường nào. Không ngờ cháu gần chú thế này mà chú cũng không tìm ra. Có lẽ chủ tịch độc ác đang muốn phủi sạch trách nhiệm của mình. Từ chuyện ông ta uy hiếp tài xế Kim phải gửi Jae-in tới một cô nhi viện xa xôi, ông ta biến hóa thành ông Kim vì tiền mà nỡ vứt bỏ cô từ khi cô còn bé xíu. Sau đó ông ta lại nói rằng bố ruột của Jae-in là người cùng sáng lập nên công ty với ông ta. Bất hạnh là trong một ngày mưa lớn tài xế đã lái xe lao xuống biển khiến bố cô qua đời. Mà tài xế này chính là bố ruột của Yang Wang. Vào hôm bố cháu gặp nạn, trên đường cháu và mẹ đi tìm bố đã xảy ra tai nạn. Vậy mà Jae-in lại tin lời Seo Jae-myung mới tải. Cô thắc mắc liệu mẹ cô có còn sống hay đã ra đi theo bố cô. Nếu còn sống thì giờ bà đang ở đâu? Nghe vậy Seo Jae-myung lại bắt đầu biểu diễn. Ông ta nói sau vụ tai nạn mẹ cô đã thành người thực vật. Đáng tiếc cách đây không lâu bà đã rời xa nhân thế. Nếu chú có thể tìm được cháu sớm hơn thì cháu vẫn có cơ hội được gặp mẹ ruột của mình. Mọi chuyện đều do người bố đã mất của Yang Wang. Lúc trước ông ta luôn lấy việc tìm cháu ra làm cái cớ để tống tiền chú. Vậy mà ông ta đã đón cháu về nhà nuôi. Chú không ngờ ông ta lại làm ra chuyện đáng sợ thế này. Ông ta đã hủy hoại cả cuộc đời của cháu, cho nên cháu nhất định phải rời khỏi cái nhà này. Jae-in cháu hãy về nhà với chú đi. Nhưng Jae-in có phần không tin lời ông ta nói. Thế là cô đến tìm bà Kim để xác nhận. Cô mong bà Kim hãy nói rằng tất cả những chuyện này đều không phải là thật. Nhưng bà Kim đã biết thân phận của Jae-in lại quỳ xuống trước mặt cô. Bà Kim cúi đầu xin lỗi cô. Bà nói hình như ông Kim chính là người đã vứt bỏ Jae-in. Còn tại sao ông ấy lại làm thế thì bà cũng không rõ. Cũng không thể gọi người đã ngỏm củ tỏi dậy để hỏi cho ra nhẽ. Thế nên bà chỉ có thể thay chồng mình nói lời xin lỗi Jae-in. Jae-in không dám tin tất cả những chuyện này là thật. Cô ngã xuống đất mà ngất đi. Khi cô tỉnh lại lần nữa thì đã ở trong nhà Seo Jae-myung. Ngày hôm sau cô đến trước linh vị của bố ruột mình. Nhưng mọi hành động của cô đều bị Seo Jae-myung phái người giám sát. Jae-in không hề biết vận mệnh bi thảm của cô chỉ vừa mới bắt đầu. Cô gái nhà quê mới chuyển vào nhà tài phiệt đã bị phu nhân tài phiệt chê quần áo cô mặc quá quê mùa. Bà không hề hay biết rằng cô mới là chủ nhân căn nhà này. Phu nhân tài phiệt ép Jae-in cởi bỏ quần áo rẻ tiền trên người ra. Chỉ như thế mới có thể xóa sạch sự nghèo khổ đeo bám cô suốt 17 năm qua. Giờ cô phải mặc những bộ quần áo cao cấp mà bà đã chuẩn bị. Nhưng Jae-in nhìn cái là biết phu nhân tài phiệt đang sỉ nhục mình. Jae-in đau lòng bỏ đi. Cô đến tìm Yang Wang để kể khổ. Cô không hề có tự tin để đối diện với cuộc sống sắp tới ở gia đình tài phiệt. Jae-in hy vọng cả hai hãy quên hết ân oán đời trước. Chỉ có như thế họ mới có thể quang minh chính đại ở bên nhau. Nếu từ bỏ tên họ anh có thể yêu em không? Jae-in không từ chối Yang Wang. Mà cảnh tượng ấm áp này vừa hay bị bà Kim nhìn thấy. Sau đó Yang Wang nhìn Jae-in với ánh mắt yêu thương. Anh muốn đưa cô đến một nơi không ai quen biết. Họ sẽ trải qua cuộc sống hạnh phúc. Nhưng khi họ rời đi Seo Jae-myung lại phái người đến bắt Jae-in về. Ông sai người tẩn cho Yang Wang một trận như tử. Bà Kim thấy con trai thoi thóp thì trách Jae-in. Chẳng phải cô đã về nhà tài phiệt rồi sao? Sao còn quay lại đây khiến mọi chuyện ầm ĩ lên thế này? Bà Kim cầu xin Jae-in hãy mau về đi. Cô hãy sống thật tốt với mẹ của cô đi. Jae-in nghe vậy thì ngơ như cây cơ. Rõ ràng Seo Jae-myung đã nói với cô rằng mẹ ruột cô đã ngỏm củ tỏi cách đây không lâu cơ mà. Jae-in muốn hỏi sao bà Kim lại quen biết mẹ mình thì lại bị Seo In-cheon ngăn lại. In-u chạy tới nói với Jae-in rằng nếu cô không muốn cả nhà Yang Wang bị làm sao thì mau quay về với anh. Jae-in ngờ vực nhìn về phía bà Kim. Bà Kim thấy vậy thì gật gật đầu. Có lẽ bà muốn nói với cô rằng mọi chuyện để sau hãng nói. Khi In-u đưa Jae-in rời đi, Yang Wang đang hôn mê bỗng tỉnh lại. Anh cầu xin Jae-in đừng đi. Cô rất muốn đến bên anh, nhưng nghĩ đến việc mẹ ruột mình còn sống cô lại chùn bước. Cô cũng không thể khiến cả nhà Yang Wang gặp tai ương vì mình nữa. Hơn nữa phía trước còn có rất nhiều bí mật chờ cô giải quyết. Thế nên cô đã quyết định quay về cùng In-u. Trên đường về Jae-in hỏi In-u rằng mẹ tôi thật sự đã ngỏm củ tỏi rồi sao? Nhưng sao bố anh lại nói với tôi rằng mẹ tôi đã nằm đâu nằm đấy rất lâu?
Bà vừa mới đi chầu Diêm Vương cách đây không lâu, hay là bà Kim đang nói dối? In-u không trả lời cô. Dường như anh cũng đã hiểu mục đích Seo Jae-myung đón cô về. Về đến nhà tài phiệt Seo Jae-myung uy hiếp Jae-in. Nếu ông còn phát hiện cô đi gặp người nhà Yang Wang thì ông sẽ đưa cả nhà họ đến một nơi bất cứ ai cũng không tìm được. Jae-in sợ đến mức liên tục lắc đầu cầu xin ông ta đừng làm như thế. Cô sẽ ngoan ngoãn nghe lời. Cô sẽ không lén chạy đi nữa. Nghe vậy Seo Jae-myung lập tức thay đổi thái độ. Ông ta bảo Jae-in hãy coi mình như bố ruột. Vì muốn bảo vệ cô, ông ta sẵn sàng làm tất cả mọi chuyện. Tuy Jae-in không hiểu rõ dã tâm đằng sau của ông ta nhưng In-u đứng bên cạnh đã nhìn thấu bố mình. Lúc sau anh đến thư phòng chất vấn ông ta. Rõ ràng mẹ Jae-in vẫn còn sống mà sao ông ta lại nói mẹ cô đã qua đời. Seo Jae-myung lại nói với anh rằng trước khi có được chữ ký chuyển nhượng cổ phần của cô trên giấy tờ thì ông vẫn chưa thể cho cô gặp mẹ ruột được. Cuối cùng In-u đã hiểu sao bố mình lại đưa Jae-in về nhà. Hóa ra là ông ta muốn lợi dụng cô. Seo Jae-myung nói nếu không sao ông lại đưa một đứa con gái phiền phức như thế về nhà làm gì. Sau đó ông trịnh trọng nói với con trai, đây không chỉ đơn thuần là sự nghiệp mà còn liên quan tới cả việc bố có thể thật sự trở thành chủ nhân của công ty hay không. Bố biết con thích Jae-in, nếu con cứ tiếp tục bảo vệ nó như thế thì sẽ hủy hoại sự nghiệp của bố. Nhưng lần này In-u không sợ hãi bố nữa. Anh giận dữ nói công ty là do ông ta cướp được từ tay bố Jae-in. Ông còn cướp mất 17 năm cuộc đời của cô. Đã đến lúc ông phải trả lại cho cô tất cả. Vậy mà giờ đây ông lại muốn lợi dụng cô một cách hèn hạ như vậy. Đúng là vô sỉ không ai bằng. Kết quả không nghĩ cũng biết In-u lại bị bố mình tẩn cho một trận như xương. Trận đòn khiến anh lại tái phát bệnh cũ nằm trên sàn nhà không ngừng co giật. Nhưng cho dù là thế Seo Jae-myung cũng không định bỏ qua cho con trai. Khi ông ta định tiếp tục ra tay may mà Jae-in nghe thấy tiếng động đã chạy đến ngăn cản. Jae-in mang theo hộp y tế đến xử lý vết thương cho In-u. Cảnh tượng này vào 17 năm trước hiện lên trong đầu In-u. Lúc đó anh đã nảy sinh tình cảm với Jae-in. Để có thể giúp Jae-in tìm được mẹ ruột, In-u âm thầm gọi điện thoại cho bác sĩ hỏi thăm xem mẹ của Jae-in nằm ở phòng bệnh nào. Reo Eun-ju là người thực vật suốt 17 năm giờ đây lén lút tập vật lý trị liệu chỉ vì muốn báo thù cho người chồng đã khuất. Khi Reo Eun-ju giả vờ hôn mê, chủ tịch độc ác bỗng nhiên xuất hiện. Chủ tịch tài phiệt sát hại chồng bà biết được bà đã khôi phục ý thức đã lập tức đến phòng bệnh. Đối diện với lời hỏi thăm của kẻ thù, Reo Eun-ju vẫn giả vờ hôn mê bất tỉnh. Nhưng bà không biết Seo Jae-myung âm hiểm xảo trá đã biết bà khôi phục ý thức từ lâu. Và lúc ông ta cố ý rời đi, bà từ từ mở mắt ra. Nhưng khi bà quay đầu nhìn lại thì phát hiện ông ta đang nhìn mình chằm chằm bằng ánh mắt độc ác. Reo Eun-ju bị dọa sợ đến mức tim muốn ngừng đập. Nếu không có bất ngờ thì chắc chắn sẽ xảy ra bất ngờ. Mà ở một chỗ khác, Jae-in đột nhiên nhận được tin nhắn báo cô biết mẹ cô đang ở bệnh viện nào và phòng bệnh nào. Jae-in rất kinh ngạc vì lúc trước chính miệng Seo Jae-myung đã nói với cô rằng mẹ cô đã rời xa nhân thế. Sau khi biết tin, cô vội vàng chạy đến bệnh viện để tìm mẹ. Nhưng vào thời khắc cô mở cửa ra, cô lại không thấy mẹ đâu. Cô hỏi cô điều dưỡng đang dọn giường, bệnh nhân Reo Eun-ju nằm ở đây đâu rồi? Điều dưỡng căng thẳng trả lời ở đây vốn không có bệnh nhân nào tên Reo Eun-ju cả. Thế là Jae-in vội chạy đến quầy lễ tân để hỏi. Cô còn lấy cả điện thoại ra cho điều dưỡng xem, nhưng cô ấy vẫn nói với cô rằng ở đây không có bệnh nhân nào như vậy. Đã vậy tin nhắn cũng chẳng có tên, rất có thể là một tin rác. Jae-in không hề biết Seo Jae-myung đã mua chuộc điều dưỡng và viện trưởng của bệnh viện rồi chuyển mẹ của cô đi nơi khác. Jae-in rất thất vọng. Cô cũng không biết rốt cuộc mẹ mình có còn sống hay không. Đúng lúc này mẹ Yang Wang đột nhiên xuất hiện trước mặt cô. Bà Kim nói với Jae-in rằng mẹ của cô vẫn còn sống. Bà Kim nói rằng chỉ mới vài hôm trước bà còn gọt táo của mẹ cô ở trong phòng bệnh. Thế nhưng họ không biết rằng cuộc nói chuyện của mình đã bị cấp dưới Seo Jae-myung lệnh theo dõi. Jae-in nghe thấy, anh ta lập tức gọi điện báo lại cho Seo Jae-myung biết. Cái đồ chớt tiệt, đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Seo Jae-myung biết mình sẽ không giấu được cô bao lâu nữa. Ông chỉ đành nhanh chóng bảo Jae-in ký tên trên hợp đồng chuyển nhượng cổ phần, từ đó lấy được cổ phần mà bố cô để lại cho cô, nhanh chóng trở thành chủ nhân thật sự của công ty. Nhưng mà Jae-in lại nói nếu ông không nói cho tôi biết mẹ tôi đang ở đâu thì tôi sẽ không ký. Hết cách, Seo Jae-myung lại bắt đầu diễn kịch. Ông ta trách tại sao Jae-in còn tin tưởng lời của kẻ đã lừa cô suốt 17 năm. Lời của ông ta nói không đáng tin đến thế sao? Jae-in nghe vậy cũng không biết nên tin lời của ai. Đúng lúc cô đang do dự thì In-u xông vào. Anh bảo cô đừng ký tên rồi bảo bố hãy dừng lại đi. Seo Jae-myung giận dữ lại muốn đánh con trai. Nhưng lần này In-u không đứng yên chịu đòn nữa. Từ nhỏ đến lớn anh luôn để bố đánh. Đây là lần đầu tiên anh phản kháng lại. In-u từ từ hạ tay của bố xuống. Thời khắc này Seo Jae-myung mới ý thức được hóa ra mình đã già rồi. Giờ đây ông không còn là đối thủ của con trai nữa. Sau khi đưa Jae-in đi, In-u nói rằng hóa ra giờ bố anh lại yếu như thế. Anh sẽ không còn sợ bị ông ấy tẩn nữa. Reo Eun-ju tỉnh lại thì phát hiện mình bị trói trên giường bệnh. Vào lúc bà đang giãy giụa trong tuyệt vọng, một người thần bí xuất hiện trong phòng bệnh. Người này sẽ thay đổi vận mệnh của bà. Người đàn ông nói rằng anh ta đến để giúp bà. Anh ta sẽ chuyển bà đến một phòng bệnh tốt hơn. Anh ta còn nói anh ta với bà là người cùng một thuyền. Anh sẽ cùng bà trừng trị Seo Jae-myung. Mà ở một bên khác, Seo Jae-myung bắt cóc Reo Eun-ju đang uy hiếp con gái của bà ký tên lên hợp đồng chuyển nhượng cổ phần. Vào lúc cô đang không biết phải làm sao thì may mà In-u đã xuất hiện và ngăn tất cả lại. Seo Jae-myung nhìn tờ hợp đồng chuyển nhượng, hợp đồng chưa ký tên trên mặt lộ ra biểu cảm đáng sợ.
Dường như ông ta lại nghĩ ra cách để đối phó với Jae-in rồi. Hôm sau bà chủ nhà đến tìm bà Kim nói Jae-in đã ra giá cao để mua lại quán mì này. Giờ họ buộc phải chuyển đi ngay lập tức. Sau khi Yang Wang biết chuyện, anh tin rằng chắc chắn Jae-in sẽ không làm chuyện này. Lại nói Jae-in cũng không có nhiều tiền như thế. Chắc chắn là Seo Jae-myung độc ác đã giở trò. Ngay sau đó anh tức giận đến tìm Seo Jae-myung để tính sổ. Ông ta ngạo mạn nói với anh rằng mọi chuyện mới chỉ vừa bắt đầu thôi. Những ngày khổ sở của cậu còn ở sau nữa kìa. Không thể không nói chiêu này của Seo Jae-myung đúng là hiểm. Một mũi tên trúng hai đích. Dùng danh nghĩa của Jae-in chia rẽ quan hệ giữa hai người họ. Em gái của Yang Wang đến tìm Jae-in trách cô là kẻ vong ơn phụ nghĩa. Cô ấy nói rằng ngày trước bọn họ đối xử với cô tốt như vậy, sao giờ cô đến nhà tài phiệt rồi thì lại đạp đổ miếng cơm nhà họ. Để lấy lại hợp đồng chuyển nhượng quán mì trong tay Seo Jae-myung, Jae-in chỉ đành ký tên lên hợp đồng chuyển nhượng cổ phần. Sau đó cô lén để hợp đồng vào trong quán mì rồi đi ngay. Bà Kim thấy hợp đồng thì mừng rơi nước mắt. Bà chỉ cảm thấy Jae-in đúng là một người lương thiện. Để nghe ngóng tin tức của mẹ, Jae-in chạy đến bệnh viện hỏi từng người một. Cuối cùng còn bị đuổi ra ngoài. Điều dưỡng của bệnh viện thấy cô đáng thương thì có lòng tốt nói cho cô biết. Sau khi mẹ cô khôi phục ý thức vẫn luôn đi tìm cô. Giờ mẹ của cô đang ở phòng 806 của bệnh viện. Jae-in nghe vậy thì không nói gì mà lập tức xông vào bệnh viện. Lúc này trong bệnh viện, Seo In Cheon mang ảnh Jae-in đến cho mẹ cô xem. Anh ta nói rằng Jae-in vẫn đang nghĩ rằng bà đã đi xa mãi xa nên luôn coi Seo Jae-myung là người tốt. Đã vậy cô còn ký tên trên hợp đồng chuyển nhượng cổ phần. Bây giờ thời gian cấp bách, Seo Jae-myung muốn thông qua hội đồng quản trị để chiếm lấy cổ phần của hai mẹ con, hoàn toàn nuốt chửng cả công ty. Trước khi đạt được mục đích, Seo Jae-myung tuyệt đối sẽ không để hai mẹ con họ gặp nhau, mà nói không chừng Jae-in cũng vì thế mà rơi vào nguy hiểm. Reo Eun-ju nghe xong thì muốn đích thân ra mặt ngăn cản âm mưu của Seo Jae-myung. Nghe vậy Seo In Cheon lập tức bảo thuộc hạ đưa Reo Eun-ju đi. Mà lúc này Jae-in đang hỏi thăm điều dưỡng số phòng của mẹ cô. Vận mệnh luôn thích trêu đùa người ta như thế. Jae-in và mẹ mình đã lướt qua nhau. Khi cô mở cửa phòng ra vừa hay gặp được Seo In Cheon đang đi ra. Nhìn căn phòng trống trải, Jae-in quỳ xuống cầu xin Seo In Cheon hãy đưa mình đi tìm mẹ. Seo In Cheon đưa Jae-in đến phòng làm việc của Seo Jae-myung. Đập vào mắt hai người là cảnh tượng Reo Eun-ju đang giằng co với Seo Jae-myung. Hai mẹ con cách biệt suốt 17 năm cuối cùng đã gặp lại nhau. Nhưng vì quá kích động người mẹ đã ngất đi. Bà được đưa vào viện cấp cứu nhưng mãi vẫn không tỉnh lại. Đây là lần đầu tiên Jae-in gặp lại mẹ sau 17 năm xa cách. Cô còn muốn nói với mẹ rất nhiều điều. Nhìn mẹ mình đang chìm trong hôn mê, cảm xúc của cô lúc này không thể dùng bất cứ từ gì để hình dung được. Jae-in lạc lõng ngồi ngoài hành lang đợi chờ mẹ làm phẫu thuật. Lúc này công tố viên đến bệnh viện thăm Reo Eun-ju. Sau khi biết được thân phận của Jae-in, bà an ủi cô rằng mẹ cô là một người vô cùng kiên cường. Vì muốn gặp cô, tuy đã hôn mê suốt 17 năm cuối cùng bà vẫn tỉnh lại rồi cố gắng tập vật lý trị liệu. Lần này chắc chắn bà cũng sẽ tỉnh lại được. Vì còn có buổi thẩm vấn quan trọng nên công tố viên phải rời đi. Lúc đi bà còn dặn Jae-in có chuyện gì thì có thể gọi cho mình bất cứ lúc nào. Về đến phòng bệnh, bác sĩ nói với cô rằng hiện giờ tình hình của mẹ cô không lạc quan lắm, khả năng khôi phục ý thức rất thấp. Lúc trước có thể tỉnh lại đã là một kỳ tích rồi. Jae-in nghe vậy thì nước mắt rơi lã chã. Cô chỉ vừa mới gặp lại mẹ thôi mà bà đã biến thành thế này. Nghĩ đến Seo Jae-myung đã lừa mình rằng mẹ đã rời xa nhân thế và thái độ độc ác ông ta đối với mẹ. Jae-in mất trí nhớ, thật sự không hiểu 17 năm trước rốt cuộc bố mẹ cô đã gặp phải chuyện gì. Thế là cô đến tìm công tố viên hỏi thăm. Cô muốn biết thật rõ là tại sao bố cô lại đi chầu Diêm Vương, sao mẹ cô lại thành người thực vật, sao cô lại bị vứt bỏ. Công tố viên lập tức nói cho Jae-in biết toàn bộ đầu đuôi câu chuyện. Sau khi biết tất cả, Jae-in bắt đầu báo thù. Cô phải đoạt lại tất cả từ trong tay Seo Jae-myung. Không nghĩ nhiều, cô lập tức đến tìm ông ta trực tiếp ngả bài. Jae-in nói vì muốn thôn tính công ty của bố tôi mà ông đã gây tai nạn tiêu diệt bố tôi sao? Sao mẹ tôi đang sống mà ông lại nói bà ấy đã ngỏm củ tỏi? Đối diện với lời chất vấn của Jae-in, Seo Jae-myung dứt khoát không giả vờ nữa. Cuối cùng ông ta cũng lộ ra cái đuôi sói của mình. Ông ta nói mẹ Jae-in thành người thực vật thì chẳng khác gì phế vật, sống cũng chẳng khác gì đã ngỏm củ tỏi. Jae-in không thể nghe nổi những lời ông ta nói nữa, lập tức tặng ông ta một cái bạt tai đau điếng. Ông lập tức ngậm miệng cho tôi tuyệt đối sẽ không tha thứ cho ông. Tôi sẽ khiến ông phải chịu đựng nỗi đau giống như tôi đã phải chịu. Seo Jae-myung bị chọc giận tóm lấy cổ áo Jae-in cảnh cáo. Giờ cô chỉ là một hòn đá nhỏ sao có thể lật đổ tôi. Nhưng Jae-in lại nói với ông ta rằng con người ta sẽ không ngã vì núi cao mà luôn bị ngã vì những hòn đá nhỏ. Tôi nhất định cũng sẽ trở thành hòn đá ngáng chân ông. Seo Jae-myung bình tĩnh lại đắc ý nói với Jae-in, tôi rất mong đợi sự báo thù của cô. Nhưng đến lúc đó mà cô vẫn không lật đổ được tôi thì đó chính là ngày cô phải biến mất. Jae-in đi ra khỏi nhà tài phiệt. Cô không biết một người đơn độc như mình nên làm thế nào để thực hiện lời bản thân nói ban nãy. Một ông cụ lôi thôi bẩn thỉu bước vào một công ty lớn. Chẳng ai có thể ngờ ông chính là tỷ phú trong các tỷ phú. Nhân viên thấy ông thì ai nấy đều trốn thật xa. Nhưng bọn họ không biết ông cụ này sẽ thay đổi sự tồn vong của công ty này. Ông cụ đến trước quầy lễ tân đặt cái túi đựng lều nặng nề xuống quầy. Ông lớn tiếng bảo Ju Dae Sung mau đến tiếp ông. Cô lễ tân bị khí thế của ông dọa cho run rẩy, lập tức gọi điện thoại. Ju Dae Sung trong phòng làm việc nhận được điện thoại lập tức đứng bật dậy. Anh ta bị dọa sợ phát run trách cô lễ tân. Sao lại nói với ông ấy rằng anh sẽ xuống ngay?
Cứ nói anh ta không ở công ty chẳng phải là được rồi sao? Ju Dae Sung nghe ông cụ muốn lên tầng tìm anh ta thì sợ đến mức bủn rủn chân tay. Đồng nghiệp nhìn dáng vẻ đáng thương của anh ta đều cảm thấy anh bị điên rồi. Vị đó lại đến rồi hả? Yang Wang tò mò hỏi cô gái rốt cuộc là nhân vật lớn nào mà lại khiến Ju Dae Sung sợ đến mức này. Cô gái giải thích cho anh nghe. Hóa ra năm nào ông cụ cũng đến tìm Ju Dae Sung để sửa cái lều mà anh ta đã bán cho ông. Một người khác giải thích thêm rằng chiếc lều đó ông cụ đã mua từ 20 năm trước, nhưng khi đó lều đã hỏng. Ju Dae Sung đã đồng ý sẽ sửa giúp ông nên đã bán cho ông ấy với giá giảm 39%. Ju Dae Sung vội vàng muốn đẩy chuyện này cho người khác. Anh ta nhờ đồng nghiệp đi ứng phó với ông cụ, nhưng ai cũng dùng đủ mọi lý do để từ chối anh ta. Không một ai chịu đón lấy củ khoai nóng bỏng tay này. Lúc này anh ta nhìn về phía Yang Wang mới đến. Thế là Yang Wang thay Ju Dae Sung đến gặp ông cụ. Nhưng có thế nào Yang Wang cũng không thể ngờ rằng ông cụ này sẽ là ân nhân thay đổi vận mệnh của anh. Dựa vào cái lưỡi của mình, Yang Wang đã thuyết phục được ông cụ. Anh đồng ý sẽ sửa lều giúp cho ông cụ. Thế là ông cụ đưa chiếc túi phủ đầy bụi cho Yang Wang. Ông nói rằng khi nào anh sửa xong ông sẽ quay lại. Yang Wang nhìn chiếc lều cũ nát rơi vào trầm tư, nhưng anh vẫn không biết khổ nạn của mình mới chỉ vừa bắt đầu. Yang Wang mang chiếc lều đến trước mặt Ju Dae Sung. Anh cảm thấy chỉ cần thay linh kiện là được, cũng chẳng phải chuyện khó gì. Nhưng mà Ju Dae Sung lại nói với anh rằng đây là đồ từ 20 năm trước. Linh kiện để thay thế đã ngừng sản xuất từ lâu rồi. Trên thế giới này không thể tìm thấy linh kiện để thay thế. Ju Dae Sung bảo Yang Wang rằng chuyện anh tự đồng ý thì tự đi mà tìm cách giải quyết, còn mình thì chạy mất dép. Yang Wang cũng không biết phải làm thế nào, vì anh đã đồng ý với ông cụ sẽ sửa xong lều trong vòng 24 giờ. Ở một chỗ khác, vì chuyện tăng vốn của công ty nên Seo Jae Myung đến tìm ông cụ cầu xin sự giúp đỡ. Chỉ khi lấy được số tiền này từ tay ông cụ thì ông ta mới có cơ hội thật sự độc chiếm công ty của bố Jae-in. Nhưng quản gia của ông cụ lại nói với ông ta rằng ông cụ đã ra ngoài rồi, giờ ông cụ không có ở nhà. Lúc này Jae-in cũng đang chuẩn bị mọi thứ để giành lại công ty của bố mình từ tay Seo Jae Myung. Nhưng luật sư lại nói với cô rằng cho dù cô có bán toàn bộ cổ phần trong tay thì vẫn còn thiếu 30 tỷ. Chỉ khi có người bằng lòng cho cô mượn tiền thì cô mới có thể chống lại được Seo Jae Myung. Mà người duy nhất có thể lập tức lấy ra ngần đó tiền chỉ có ông Wang trong truyền thuyết mới làm được. Nhưng người này đã lui về ở ẩn từ lâu, muốn tìm thấy ông là chuyện không hề dễ dàng. Bên này Yang Wang mang chiếc lều đến cho ông cụ khó tính kia. Anh muốn thử thuyết phục ông, anh sẽ đổi cho ông một chiếc lều mới nhất tốt nhất. Nhưng mà anh không biết ông chính là ông Wang trong truyền thuyết. Song ông cụ lại không chịu đổi cũ lấy mới, vì chiếc lều này rất quý giá đối với ông. Ông nói với anh rằng đây là món quà cuối cùng mà người con trai đã rời xa nhân thế để lại cho ông. Yang Wang không muốn để ông cụ có gì tiếc nuối, thế là anh lại mang lều về công ty. Anh nói với Ju Dae Sung rằng cho dù thế nào anh cũng phải sửa được chiếc lều cho ông cụ. Trời không phụ lòng người, Yang Wang thật sự đã tìm thấy linh kiện để sửa lều trong nhà kho. Đến tối, Yang Wang mang chiếc lều đã được sửa xong đến cho ông cụ, giúp ông cụ hoàn thành nguyện vọng nhiều năm. Ông cụ nhìn Yang Wang nở nụ cười mãn nguyện. Ngày hôm đó, từ chỗ Heo Yang Do mà Yang Wang biết được tin Seo Jae Myung đã thông qua hội đồng quản trị và sẽ tiếp tục là chủ tịch nhiệm kỳ tới. Cách duy nhất hiện giờ có thể ngăn ông ta lại chính là tiền. Chỉ có tiền mới có thể giúp Jae-in mua lại được toàn bộ cổ phần của công ty. Mà người có thể mua được nhiều cổ phần như thế chỉ có ông Wang. Chỉ cần Jae-in có thể thuyết phục được người này thì sẽ thắng Seo Jae Myung. Thế là dưới sự giới thiệu của Heo Yang Do, Yang Wang đến tìm ông Wang mượn tiền để giúp Jae-in vượt qua cửa ải khó khăn này. Nếu có thể thuyết phục thì ông Wang sẽ cho anh mượn tiền. Lúc này Yang Wang nghèo rớt mồng tơi đang cân nhắc xem nên lấy ra cái gì để thế chấp. Khi anh nhìn thấy linh kiện của lều trên giá, trong nháy mắt anh hiểu ra ông Wang mà Heo Yang Do nói đến chính là ông cụ anh đã giúp. Là ông có phải không? Đúng là ta đó, chàng trai trẻ. Chàng trai nghèo rớt mồng tơi lấy cả tính mạng mình ra thế chấp để mượn ông Wang 30 tỷ, chỉ vì muốn giúp người con gái anh yêu giành lại công ty từ trong tay Seo Jae Myung. Khi Yang Wang vui mừng cầm hợp đồng đến tìm Jae-in thì lại nhìn thấy cô và In-u đang hôn nhau. Hóa ra In-u cũng đã đồng ý với Jae-in rằng anh sẽ tự tay hủy diệt bố của mình. Chỉ cần Jae-in đồng ý ở bên anh là được. Hết cách để biểu diễn cho Seo Jae Myung xem mà Jae-in không hề né tránh. Chính vào lúc cô xoay người rời đi, cô lại nhìn thấy Yang Wang. Tuy Yang Wang rất không cam lòng, nhưng vì người mình yêu anh vẫn đưa cho cô hợp đồng mình dùng mạng để đổi lấy. Thời khắc Yang Wang nắm lấy tay Jae-in, những gì tuyệt đẹp giữa hai người thi nhau hiện lên trong đầu anh. Suốt quãng thời gian qua hai người đã trải qua quá nhiều chuyện. Yang Wang vẫn luôn đứng sau âm thầm ủng hộ Jae-in. Anh chưa từng buông tay cô ra. Tuy hai người yêu nhau không thể ở bên nhau, nhưng Yang Wang vẫn đưa hợp đồng mình dùng tính mạng đổi lấy cho cô. Anh chỉ có thể giấu kín tình yêu mình dành cho cô vào sâu trong lòng. Sau khi buông tay cô ra, anh lặng lẽ rời đi để giành lại công ty của bố từ trong tay Seo Jae Myung. Jae-in chỉ có thể trơ mắt nhìn Yang Wang rời đi. Cô cũng giấu kín tình yêu cô dành cho anh vào sâu trong tim. Jae-in lạc lõng đi đến viện, nghĩ đến người mẹ vẫn đang hôn mê trên giường. Cô thực sự không biết mình làm thế có đúng không nữa. Sắp tới cô phải lựa chọn thế nào đây? Cô ngồi trên ghế đau lòng khóc không thành tiếng. Lúc này Heo Yang Do đột nhiên xuất hiện. Ông nói cho cô biết chuyện Yang Wang đã dùng cả tính mạng để giúp cô và tặng cho cô một tờ giấy. Sau đó ông dặn cô 7 giờ sáng mai hãy đến địa chỉ ghi trên đó để gặp ông Wang. Như vậy cô sẽ lấy được thứ cô muốn.
Ông Wang là tỷ phú trong tất cả các tỷ phú. Đến C Seo Jae Myung cũng đang muốn tìm ông để bàn về chuyện tăng vốn của công ty. Nếu 7 giờ sáng mai cô không tìm thấy ông Wang thì công ty của bố cô sẽ hoàn toàn thuộc về Seo Jae Myung. Khi Heo Yang Do rời đi, Yang Wang trốn ở một góc lấp ló nhìn ra. Hóa ra là Yang Wang đã nhờ ông nói cho Jae-in biết chuyện này. Nhìn Heo Yang Do đã thuyết phục được Jae-in, anh chân thành cảm ơn ông. Yang Wang lén nhìn Jae-in, nhất định đừng đến muộn, nhất định phải đến đúng giờ đấy nhé Jun Jae-in. Hôm sau Jae-in đến địa chỉ ghi trên giấy tìm gặp ông Wang. Lúc này Seo Jae Myung cũng đã đến đây. Khi ông ta nhìn thấy cô thì giật bắn mình, trong lòng thầm nghĩ sao con danh này lại ở đây. Ông Wang bảo Jae-in ngồi xuống rồi nói với Seo Jae Myung rằng cô cũng đến để mượn tiền. Seo Jae Myung giận dữ nói lẽ nào lợi tức tôi đề nghị còn chưa đủ cao sao. Jae-in thấy thế thì lập tức lấy tài liệu đã chuẩn bị xong ra, hy vọng ông Wang có thể cho cô mượn tiền để giúp cô giữ được công ty của bố mình. Không ngờ ông Wang lại nói với cô rằng không cần cô thế chấp bởi ông đã lấy được vật thế chấp rồi. Yang Wang đã thế chấp cả tính mạng của mình để ông cho cô mượn tiền, cho nên lần này ông chỉ có thể từ chối Seo Jae Myung. Seo Jae Myung giận đến mức mắt long sòng sọc, sau đó ông ta lập tức đứng dậy bỏ đi. Sau khi hoàn thành công việc, Jae-in giận dữ đi tìm Yang Wang. Cô đạp cho anh một phát đau điếng vào chân. Cô trách anh rằng sao lại coi thường cuộc đời của mình như thế. Sao anh có thể lấy cuộc đời của mình để thế chấp? Anh khinh rẻ cuộc đời của mình thế sao? Yang Wang nghe vậy thì nói với Jae-in, anh không hề xem thường cuộc đời của mình mà là anh đặt cả cuộc đời mình lên người cô. Một người nghèo túng như anh chẳng thể cho em cái gì. Thứ duy nhất anh có thể cho em là cuộc đời của anh. Em phải đánh bại Seo Jae Myung. Anh bằng lòng trở thành thanh đao của em. Mục đích anh làm như thế chính là hy vọng có thể nhìn thấy nụ cười sán lạn ngày trước của em. Anh hy vọng em có thể sống một cuộc sống hạnh phúc. Đó chính là toàn bộ hy vọng của anh. Jae-in nghe Yang Wang nói vậy thì như người mơ tỉnh mộng. Cô nhớ đến chiếc dây chuyền sơn thần tặng cho cô. Thế là Jae-in đến tìm ông Wang. Cô nói với ông rằng cô không thể nào dùng cuộc đời của Yang Wang để mượn số tiền này được. Ông Wang rất khó hiểu. Nếu Jae-in không có số tiền này thì rất có thể công ty sẽ rơi vào tay Seo Jae Myung. Jae-in lại đáp lại rằng nếu coi Yang Wang là vật thế chấp thì chắc có lẽ bản thân cô cũng không thể tươi cười như trước kia được nữa. Jae-in bảo ông Wang hãy trả lại cuộc đời cho Yang Wang, bởi vì cô đã tìm được cách để đối phó với Seo Jae Myung. Jae-in quay lại công ty tuyên bố phân chia toàn bộ 50% cổ phần trong tay mình cho toàn bộ nhân viên trong công ty. Chỉ có tặng cổ phần cho nhân viên của công ty cô mới có thể giúp bố giữ được công ty. Seo Jae Myung biết tin thì lửa giận bốc lên phừng phừng. Ông ta trút hết lửa giận lên người cấp dưới rồi mắng nhiếc Seo In Cheon là kẻ vô dụng. Nếu không xử lý tốt chuyện này thì ông ta sẽ đưa anh ta xuống suối vàng đoàn tụ cùng các cụ. Nào ngờ Seo In Cheon lại giao toàn bộ chứng cứ phạm tội của Seo Jae Myung mà anh ta đã tập hợp ra. Seo In Cheon nói đến lúc đó chắc chắn ông ta sẽ bị cảnh sát điều tra, thế nên ông ta không thể nào không nhường lại vị trí chủ tịch. Yang Wang không tin Seo In Cheon luôn trung thành với Seo Jae Myung lúc này lại đứng về phía họ. Nếu như thế anh ta cũng khó mà thoát được. Nhưng Seo In Cheon lại nói anh tin Jae-in sẽ không là người vì mình mà khiến người khác bị tổn thương. Hơn nữa anh ta cũng không muốn làm con rối trong tay ông ta nữa. Quả nhiên không lâu sau Seo Jae Myung đã bị cảnh sát đưa đi. Nhưng trong khi thẩm vấn ông ta đột nhiên ngất đi. Bác sĩ nói với In U rằng Seo Jae Myung vốn mắc ung thư giai đoạn cuối từ lâu lắm rồi. Ông ta có thể sống đến giờ cũng đã là một kỳ tích. Mọi người đều cảm thấy cuối cùng kẻ xấu đã gặp báo ứng. Sau khi Jae-in lấy lại được công ty, cô lại đến nhà Seo Jae Myung. Seo Jae Myung cho rằng Jae-in đến để cười nhạo mình. Nhưng cô lại nói với ông ta rằng khi tính mạng gặp nguy hiểm thì phải phối hợp trị liệu với bác sĩ. Sau đó mau chóng đứng dậy để cướp lại công ty. Đừng có chỉ biết nổi giận mà không tiếp nhận điều trị. Cô lấy bộ đo huyết áp từ trong tay điều dưỡng đứng bên cạnh kiểm tra huyết áp cho ông ta. Khi ông ta hỏi cô muốn làm gì thì Jae-in lựa chọn tha thứ cho ông ta. Tôi muốn tha thứ cho chú. Cái gì? Không phải vì chú mà vì chính bản thân tôi. Nếu không làm thế tôi sẽ hối hận. Cho nên chú hãy tiếp nhận điều trị đi. Nhưng không lâu sau Seo Jae Myung vẫn rời khỏi thế gian này. Trước khi đi ông ta nói với con trai rằng cả đời này ông ta chưa từng hối hận về chuyện gì. Chuyện duy nhất khiến ông ta hối hận là nếu ban đầu người được kéo lên từ dưới biển là bố Jae-in thì có lẽ cách ông ta kết thúc sinh mệnh sẽ không như thế này. Không lâu sau mẹ của Jae-in cũng hôn mê tỉnh lại. Hai mẹ con ôm chặt lấy nhau khóc nức nở. Cả hai tin rằng sau này sẽ không còn gì có thể ngăn cản hai mẹ con họ ở bên nhau được nữa. 9 tháng sau Jae-in quay lại công việc trước kia, trở thành một điều dưỡng ưu tú. Yang Wang không từ bỏ lời hứa năm đó anh đã hứa với Jae-in trở thành vua bóng chày nổi tiếng. Yang Wang đến bệnh viện tìm Jae-in, một lần nữa hỏi Jae-in về lời hứa trước kia. Nếu anh thành vua bóng chày em có thể gả cho anh không? Thời khắc này cuối cùng Jae-in đã biết ước nguyện thứ 3 của cô thành hiện thực rồi. Cô đã tìm thấy tình yêu đời này của mình. Vậy là Jae-in và Yang Wang hạnh phúc bên nhau. Bộ phim đến đây là kết thúc. Cảm ơn sự ủng hộ và yêu quý của mọi người. Cầu chúc các bạn có một cuộc sống thật đẹp. Tiền vào như nước, tiền ra từng giọt. Hẹn gặp lại các bạn ở những bộ phim sau. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.